chúng ta lại tiếp tục quay trở lại với cuộc họp tuyển trạch đầy căng thẳng tại tổng hành dinh của Delen FC. Trên màn hình lớn, hình ảnh của nhạc trưởng Wang Jin hiện lên vô cùng nổi bật. Sejun An, cậu ta sở hữu nhãn quan nhạy bén và cực kỳ tài năng trong việc đọc vị dòng chảy của trận đấu, người thuyết trình dõng dạc khẳng định. Nếu những số liệu được ghi nhận này là chính xác, thì đây quả thực là một tốc độ thăng tiến kinh hoàng, chưa từng có tiền lệ trong lịch sử bóng đá trẻ quốc gia. Ngay cả tên Nam, đội trưởng đội trẻ của chúng ta, một kẻ kiêu ngạo tột cùng, cũng đã đích thân tiến cử cậu nhóc này. Điều này thực sự vô cùng bất thường và hiếm gặp, lời khẳng định này khiến cả phòng họp chìm vào sự kinh ngạc. Chà, một con quái vật như tên Nam mà cũng phải thừa nhận tài năng của Sejun. Xem ra cậu nhóc nhà Wang Jin thực sự đã lọt vào mắt xanh của những kẻ đứng đầu rồi. Người thuyết trình khẽ hắng giọng, mồ hôi lấm tấm trên trán. À, vâng, tiếp theo, đây là danh sách các ứng viên được đề xuất gọi lên đội 1 Adore Team của Delen FC cho bảng G. Và giống như trường hợp của Sejun An mà chúng ta vừa thảo luận, cậu ấy cũng đến từ trường trung học Wang Jin. Có lẽ các vị ở đây sẽ cảm thấy hơi xa lạ với cái tên này, bởi vì cậu ta là mẫu cầu thủ âm thầm dọn dẹp chiến trường và chỉ mới tỏa sáng gần đây. Người thuyết trình lật tài liệu. Một hồ sơ mới hiện lên trên màn hình lớn, cậu ấy tên là Namju Min Namju, chính là người đàn anh Namju đáng kính của Wang Jin. Mặc dù vị trí sở trường là tiền vệ trung tâm, nhưng khi đội bóng cần dâng cao, cậu ta hoàn toàn có thể chơi như một hộ công xuất sắc. Nghe đến đây, các huấn luyện viên trong phòng họp xôn xao, khoan đã, những nhân tố nổi bật của Wang Jin đều đã được chúng ta mổ xẻ rồi mà. Cậu có chắc là mình đã tuyển chọn kỹ lưỡng không? Tôi chưa từng nghe danh tiếng của tên nhóc này trước đây. Thực tế là ở bảng G có rất nhiều ứng viên sáng giá để chúng ta cân nhắc lựa chọn, người thuyết trình giải thích. Trên màn hình lập tức trình chiếu hình ảnh của những ngôi sao hàng đầu giải đấu trẻ. Đầu tiên là Ji Seok Lee, đội trưởng huyền thoại của Song Nam. Tiếp theo là bóng đan Iuk, thủ lĩnh tối cao của Hanyang. Đúng là những cái tên chỉ nghe thôi đã thấy nồng nặc mùi thuốc súng và đẳng cấp rồi. Mặc dù Song Nam luôn nắm giữ quyền ưu tiên ký hợp đồng với Ji Seok Lee, nhưng thẳng thắn mà nói, bóng đan Iuk của Hanyang mới là một trong những siêu tân binh cấp độ S hàng đầu cả nước, người đang chễm chệ ở vị trí số 1, bản phân tích chiến thuật vô cùng thực tế hiện lên. Tuy nhiên, khả năng bóng đan Iuk gia nhập Delen FC gần như bằng không. Bởi vì theo thông tin nội bộ, chúng ta sắp sửa gọi lên Du Hồng Hong, một quái kiệt khác chơi cùng vị trí. Thế nên, chẳng có lý do gì để bóng đan Iuk phải mạo hiểm gia nhập để cạnh tranh một vị trí vốn dĩ đã quá chật chội cả. Cả phòng họp chìm vào một sự im lặng đáng sợ đến nghẹt thở. Các huấn luyện viên khẽ thở dài đầy tiếc nuối, cũng đúng thôi. Bất chợt, một tiếng hắng giọng vang lên phá vỡ bầu không khí, tầm bậy, chúng ta đã có quá nhiều thiên tài từ chính lò đào tạo trẻ của Delen rồi. Tại sao lúc nào cũng phải nhắm vào những kẻ từ nơi khác chứ? Nếu cứ tiếp tục như thế này, hệ thống đào tạo trẻ của chúng ta sẽ hoàn toàn vô dụng. Sự bất đồng quan điểm khiến cuộc tranh luận bắt đầu bùng nổ dữ dội. Lúc này, vị tổng quản lý Taeguk Choi khẽ đưa tay che mặt đầy mệt mỏi, thôi được rồi, tôi hiểu rồi, hãy giữ im lặng và nghe báo cáo tiếp đi. Đừng tranh cãi vô ích nữa. Một luồng áp lực đỏ rực, nóng bỏng như lửa bốc lên xung quanh ông, khiến cả phòng họp lập tức câm lặng không một tiếng động, đúng là uy nghiêm của kẻ đứng đầu. Thời gian trôi dần về khuya, chiếc đồng hồ trên tường đã điểm giờ muộn. Cuộc họp cuối cùng cũng đi đến hồi kết. Tổng quản lý Taeguk Choi khẽ xoa mũi, cất giọng trầm tư, nếu đã như vậy thì tôi cũng nắm rõ tình hình rồi. Hiện tại, ai đang là huấn luyện viên trưởng của Wang Jin? Dạ, là huấn luyện viên Siu Siu. À, cái gã thời còn thi đấu chuyên nghiệp đã chơi cho Incheon đúng không? Tôi biết hắn. Taeguk Choi ngả người ra ghế đầy suy tư. Tôi biết gã đó, gã đầu cà rốt với mái tóc cam rực rỡ. Ngay từ khi còn là cầu thủ, hắn đã sở hữu một nhãn quan chiến thuật cực kỳ nhạy bén và nhạy cảm. Thậm chí nếu đọc ngược lại tên gã, vẫn là Usiu, một cái tên đối xứng hoàn hảo như chính lối tư duy của hắn vậy. Chi tiết này thực sự thú vị đấy tác giả ạ. Nhưng, còn về cậu nhóc Nam Du Min kia thì sao? Dạ, mặc dù được đánh giá rất cao, nhưng theo tiêu chuẩn chấm điểm nội bộ của chúng ta, cậu ta chỉ được xếp ở cấp độ B sao. Bảng quy chuẩn cấp độ của Delen FC hiện lên đầy chuyên nghiệp. Cấp độ S, ký hợp đồng chuyên nghiệp trực tiếp với câu lạc bộ. Cấp độ A, theo dõi sát sao trong vòng 2 năm sau khi vào đại học. Cấp độ B, ký hợp đồng tự do và bảo lãnh tuyển thẳng vào đại học. Tổng quản lý Taeguk Choi chống cằm, ánh mắt sắc lẹm nhìn vào hai hồ sơ này. Nếu chỉ biết dựa vào cái danh tiếng lẫy lừng của Delen để khoác lên người những thiên tài đã thành danh một chiếc áo đấu, thì việc đó đến một đứa trẻ cũng làm được. Nhưng công việc của chúng ta đâu chỉ có bấy nhiêu, đúng không? Dù trong mắt người khác, những đứa trẻ đó có vẻ ngoài thô ráp như những viên đá lăn lóc bên đường. Nhưng thực tế là có rất nhiều viên ngọc thô đầy tài năng đang ẩn mình trong đó. Tìm kiếm và mài giũa những viên ngọc thô đó từ hàng trăm người mới là sứ mệnh thực sự của chúng ta. Tóm lại, quyết định cuối cùng dành cho hai cầu thủ Wang Jin này sẽ được đưa ra sau khi chúng ta trực tiếp chứng kiến trận chung kết nghẹt thở giữa Hanyang và Wang Jin. Cảnh quay lập tức chuyển sang một con phố sầm uất và nhộn nhịp. Nghe nói quán ăn này nổi tiếng lắm đấy, hàng dài người xếp hàng chờ đợi kéo dài dường như vô tận. Ở giữa đám đông,
Hai bộ óc chiến thuật của Wang Jin là huấn luyện viên Ian và trợ lý Lee lại đang có một cuộc thảo luận vô cùng nghiêm túc về cuộc khủng hoảng nội bộ của đội bóng. Trợ lý Lee với gương mặt đầy lo lắng báo cáo, vì đội hình chính của chúng ta bây giờ hầu hết đều là lũ lính mới năm nhất, nên các cầu thủ năm 2 đang khiếu nại và tỏ ra cực kỳ uất ức đấy, huấn luyện viên à. Trợ lý Lee vừa nói vừa đưa hai bàn tay lên đếm nhẩm trong sự bất lực, để xem nào, trong số 11 cầu thủ đá chính của đội hình thường trực, lính năm nhất đã chiếm đến 1, 2, 6, 7 người rồi. Thật là một con số biết nói, chẳng trách các đàn anh khóa trên lại cảm thấy bị ra rìa và phẫn nộ đến như vậy. Đúng là một bài toán quản trị nhân sự đau đầu cho ban huấn luyện. Huấn luyện viên Ian vẫn giữ gương mặt spiky hay lạnh lùng, ung dung nhắm mắt lắng nghe. Trợ lý Lee thở dài, nhưng dù sao đi nữa, hãy cứ coi như chúng ta may mắn đi. Thà rằng rắc rối này bùng nổ ngay bây giờ còn hơn là vào giai đoạn nước rút. Lee tiếp tục phân tích, những gì anh nói hoàn toàn chính xác. Nếu vụ lục đục nội bộ này xảy ra ngay trong trận đấu quyết định với Hanyang, chỉ cần nghĩ đến thôi em đã thấy rùng mình và sợ hãi rồi. Nhưng theo em thấy, sở dĩ lũ trẻ có cá tính mạnh mẽ và bướng bỉnh kia vẫn chịu nhẫn nhịn và bị đàn áp cho đến tận bây giờ, tất cả là nhờ vào uy tín và charisma, khí chất, áp đảo của anh đấy. Huấn luyện viên, trợ lý Lee nhìn Ian với ánh mắt đầy ngưỡng mộ. Nếu người dẫn dắt không phải là anh, Wang Jin chắc chắn đã sụp đổ và tan rã từ lâu rồi. Ha, vậy chúng ta phải giải quyết rắc rối lần này thế nào đây? Hay là dắt cả lũ đi tập huấn biệt lập trên một hòn đảo hoang dã để cách ly xã hội luôn cho rảnh nợ nhỉ? Ý tưởng này nghe chừng cũng có vẻ khả thi đấy chứ Lee. Ngoảnh đi ngoảnh lại, trợ lý Lee nhìn dòng người xếp hàng dài dằng dặc rồi than vãn, mà này, cái hàng chờ này dài một cách phi lý thật đấy huấn luyện viên. Ian liền gạt đi đầy sành sỏi của một kẻ sành ăn, cậu đúng là chẳng biết gì cả, hôm nay thế này là ngắn lắm rồi đấy. Đúng lúc đó, tiếng loa gọi của cửa hàng cắt đứt dòng suy nghĩ, khách số 76, khách số 79, xin mời vào. Cuối cùng cũng đến lượt chúng ta rồi, tuyệt quá, trợ lý Lee reo lên đầy phấn khích. Họ bước vào quán. Nhưng ngay khi vừa định ngồi xuống chiếc bàn trống, Seth, một bóng người cao lớn khác cũng đồng thời ngồi xuống chiếc ghế đối diện. Cái gì? Cả hai bên cùng thốt lên kinh ngạc. Zeng. Hóa ra người ngồi đối diện không ai khác chính là Jin Gu-gong, huấn luyện viên trưởng của trường Hanyang, đối thủ truyền kiếp sắp tới của họ. Jin Gu-gong khẽ nuốt nước bọt đầy khó chịu. Tôi thích sự riêng tư và thoải mái khi ăn một mình hơn. Tại sao tôi lại phải ghép bàn với người khác cơ chứ? Người chủ quán rối rít cầu xin trong sự bất lực, thành thật xin lỗi quý khách, vì hôm nay quán quá đông khách, chúng tôi không thể sắp xếp một bàn riêng chỉ dành cho một người được, xin quý khách thông cảm cho chúng tôi. Nếu không thoải mái, quý khách có thể quay lại vào dịp khác. Jin Gu-gong chỉ biết nghiến răng chịu đựng đầy ấm ức, UKH. Trợ lý Lee khẽ thì thầm vào tai Sijun, bộ hắn tưởng chúng ta thoải mái lắm chắc, không thích thì đi chỗ khác mà ăn. Nhưng để thể hiện đẳng cấp, Jin Gu-gong lập tức dằn mặt, được rồi, vậy thì tôi sẽ gọi luôn 4 suất lẩu dành riêng cho mình. Đúng là một gã kiêu ngạo, nhưng chủ quán lại dập tắt ngay ý định đó. Chúng tôi vô cùng xin lỗi, quy định giới hạn, mỗi khách chỉ được gọi một suất. Có rất nhiều vị khách khác ngoài kia vẫn đang xếp hàng chờ đợi để được thưởng thức món ăn của chúng tôi. Ôi trời, nhìn gương mặt méo sệt của gã Hanyang kìa, đáng đời chưa? Ngoài kia, dòng người vẫn đang dài dằng dặc chờ đợi. Astaga, Jin Gu-gong chỉ biết than trời trong sự bất lực. Trợ lý Lee của Wang Jin nở một nụ cười đầy châm biếm, thật không ngờ chúng ta lại chạm trán huấn luyện viên của đối thủ sắp tới trong một hoàn cảnh thế này. Rất vui được gặp ông. Tôi là trợ lý huấn luyện viên của Wang Jin. Sang, tôi biết. Jin Gu-gong cắt lời đầy lạnh lùng. Trợ lý Seng Wan Lee và huấn luyện viên Siu. Trong khi đó, huấn luyện viên Ian, Siu vẫn hoàn toàn ung dung, chậm rãi hút một ngụm nước ấm đầy nhàn nhã. Súp. Lee cố tình khơi chuyện, mà này, nghe nói trường Hanyang chính là trường cũ của ông đúng không? Ông tốt nghiệp khóa 5. Jin Gu-gong lập tức chặn đứng bằng một ánh mắt sắc lẹm, đó là vấn đề riêng tư. Xin vui lòng đừng hỏi những câu hỏi như vậy. Nếu thông tin này truyền ra ngoài, nó sẽ gây ra những hiểu lầm không đáng có. Ian khẽ gật đầu đồng ý, tôi tán thành. Hãy ăn uống trong yên lặng rồi rời đi thôi. Nhưng trong lòng trợ lý Lee, ngọn lửa giận dữ đang bùng cháy dữ dội, thật là một tên kiêu ngạo và đáng ghét. Hắn ta thản nhiên lau cổ bằng khăn như thể mình ngầu lắm, gã đàn ông không biết điều kia, tôi thề sẽ đánh bại các người bằng mọi giá trên sân cỏ. Cảnh quay chuyển sang một ngôi biệt thự lộng lẫy dưới ánh mặt trời rực rỡ. Thế nhưng, trái ngược với sự lộng lẫy của ngôi nhà, trong phòng khách lúc này lại bao trùm một bầu không khí u sầu đến não nề. Trên chiếc ghế sofa êm ái, em gái của Do Hyung, cô nàng Doanh Heo, đang ngồi bó gối, gương mặt rầu rĩ phụng phịu. Em mệt mỏi quá, thực sự quá mệt mỏi rồi, làm sao em có thể chịu đựng nổi chuyện này đây? Murung, luồng sắc khí u ám bốc lên xung quanh cô nhóc thất tình này khiến ai nhìn vào cũng phải ái ngại. Này, em lại bị cái gì nữa thế hả? Do Hyung khoanh tay đứng nhìn em gái mình với vẻ mặt đầy ngán ngẩm. Cậu bạn Tae-sik đứng bên cạnh thì khẽ ghé tai Ja-hyun thì thầm đầy châm chọc. Theo cậu thì còn chuyện gì nữa vào đây chứ? Nếu chuyện đó dễ dàng quên đi như thế, con bé đã không phải khổ sở thế này. Trên chiếc bàn trà trước mặt họ, chiếc điện thoại đang mở sáng màn hình khóa,
và hình nền không ai khác chính là tấm ảnh Sejun An đang ngơ ngác, đúng là lưới tình lồng lộng, tuy thưa nhưng khó thoát. Nhưng chẳng phải bây giờ em và cậu ta đã trở thành bạn thân thiết rồi sao? Đám con trai tò mò hỏi. Danh này, bọn anh chỉ muốn chơi một môn thể thao học đường lành mạnh dành cho tuổi teen thôi mà. Nhưng tại sao cái thể loại của chúng ta bỗng chốc lại biến thành ngôn tình cầu huyết kỳ lạ thế này chỉ vì em vậy chứ hả? Danh gục đầu xuống gối mếu máo, gần đây em mệt mỏi đến mức không nuốt trôi nổi một hạt cơm nào. Te Xích liền bồi thêm một cú đấm tâm lý cực phũ, đúng rồi, bình thường người ta chỉ ăn một phần cơm, còn em thì ăn cả khay cơm to đùng, hỏi sao không mệt. Em còn bị mất ngủ kinh niên nữa chứ, đó là vì em ngủ chưa quá nhiều đấy đồ ngốc. À không, Danh heo tức tối siết chặt nắm đấm, GRRT, ngọn lửa giận dữ bắt đầu bùng cháy. Gubrak, Brook, tiếng chim chóc bay toán loạn ngoài vườn như báo hiệu một cơn bão sắp sửa đổ bộ. Trong phòng, Danh heo đứng bật dậy đầy dũng mãnh, gương mặt đỏ bừng vì quyết tâm, bây giờ em không thể chịu đựng thêm được nữa rồi, em sẽ tỏ tình với Sejun An. Tuyên bố chấn động này khiến Do Hyung và các đồng đội chỉ biết đứng hình, hóa đá trong sự ngỡ ngàng. PSSH, khói nghi ngút bốc lên từ những cái đầu đang quá tải. Do Hyung hốt hoảng gào lên, "Này, em, thật sự định làm thế với bạn thân của anh trai mình sao? Anh không đồng ý đâu, mau đi tìm mấy gã to con đâu con ngoài kia mà yêu đi." Jaehyun cũng phụ họa thêm, "Đúng thế, theo anh thấy thì Sejun cũng không coi em là con gái đâu, dẹp ý định đó đi cô bé." Do Hyung cuống quýt, thậm chí còn ôm lấy chân cầu xin em gái mình, "Anh xin em đấy, hãy kiên trì và giữ bình tĩnh thêm một chút nữa đi, ít nhất là cho đến trước khi giải đấu quốc gia kết thúc, hãy nghĩ cho tinh thần của Sejun." Nhưng Danh kiên quyết lắc đầu, "Không thể nào, bởi vì như các anh biết đấy, Sejun bỗng trở nên cực kỳ nổi tiếng sau buổi phỏng vấn đó. Chẳng mấy chốc, các fan nữ từ khắp nơi trên cả nước sẽ bâu lấy cậu ấy như ong mật cho mà xem, dù em có bị tình yêu làm mờ mắt thì mối nguy hiểm này là có thật. Các ông anh chỉ biết cạn lời, dẫu Jun có dễ thương nhưng chắc không đến mức đó đâu." Và điều quan trọng nhất chính là tấm ảnh này, Danh chỉ tay vào bức ảnh gia đình chụp ba cha con huyền thoại Gun Heo, Do Hyung và cô nhóc Danh lúc nhỏ. Chúng ta hoàn toàn không biết khi nào bố sẽ trở về Hàn Quốc, rõ ràng là một rắc rối khổng lồ sắp sửa ập đến nếu bố phát hiện ra chuyện này. Do Hyung và Jaehyun lạnh sống lưng khi nghĩ đến ông bố nghiêm khắc của mình. Danh đứng thẳng người đầy kiêu hãnh, "Em đã quyết định rồi, em sẽ hành động ngay bây giờ, hôm nay em nhất định phải chinh phục được trái tim của Sejun An." Phía sau cô nàng, hình ảnh Jaehyun và Do Hyung đang bốc hỏa comical đầy giận dữ. Nếu thế thì, bây giờ ai sẽ là người thực hiện cú đá phạt góc định mệnh để chinh phục trái tim của Sejun An đây hả? Liệu cô nàng Danh heo có thực sự dũng cảm tỏ tình và Sejun An sẽ phản ứng ra sao trước tình huống oái oăm này? Phần bonus đặc biệt tại phòng họp tuyển trạch Delen FC. Và đây là danh sách ứng viên được đề xuất gọi lên cho vị trí tiền đạo, người thuyết trình lật tài liệu. Hình ảnh gã khổng lồ đầy sẹo Rock Ji-cha của trường trung học Jungang hiện lên trên màn hình lớn. Nhưng ngay lập tức, huấn luyện viên Ki Yeong-su của U18 đóng một dấu mộc đỏ chót đầy dứt khoát, hủy bỏ. Tuyệt đối không được lưu lại bất kỳ một tài liệu hay thông tin nào về tên nhóc đó. Các thành viên ban huấn luyện khác cũng run rẩy phụ họa trong sự sợ hãi, đừng bao giờ nhắc lại cái tên đó trong phòng họp này nữa. Các anh biết khái niệm con dao hai lưỡi không? Hắn ta chính là thứ đó đấy. Thậm chí, con dao đó còn không có chuôi để cầm, và trên lưỡi dao của hắn còn tẩm đầy chất độc chết người. Một lời cảnh báo lạnh gáy về sự xuất hiện của gã quái vật tàn bạo Rock Ji-cha ở lượt trận tiếp theo. Quay trở lại với con phố ẩm thực sầm uất, tiếng huyên náo xì xào, bàn tán vang lên khắp quán lẩu quân đội Migun Bude. Khách khứa ra vào tấp nập, bàn bên cạnh hào hứng hét lớn, "Sau này nhất định phải quay lại đây lần nữa, cho thêm một chai nữa đi ông chủ ơi." Một bầu không khí vô cùng rực rỡ và náo nhiệt của cuộc sống đời thường, nhưng tại bàn ăn số 79 của Wang Jin, sự căng thẳng lại đang dâng cao đến mức ngột ngạt. Món ăn của quý khách gọi đã đến rồi đây, ông chủ quán đon đả bưng ra một chiếc nồi đất bốc khói nghi ngút. Trợ lý Ly của Wang Jin mắt sáng rực như đèn pha, "Oa, nhiều nguyên liệu thật đấy." Ông chủ quán cười xòa nhắc nhở, "Nồi đất này nóng lắm, quý khách nhớ cẩn thận kẻo bỏng nhé." Nhưng ngay khi chiếc nồi vừa được đặt xuống, vị huấn luyện viên trưởng đầy kiêu ngạo của Hanyang, Jin Gu Gong ngồi cùng bàn, đã lập tức đập đũa gầm lên đầy bất bình. "Khoan đã, rõ ràng số của tôi là số trước, tại sao họ lại được phục vụ trước chứ?" Gương mặt gã đỏ bừng lên vì tức giận. Ông chủ quán đứng bên cạnh run rẩy mồ hôi hột, liên tục cúi đầu tạ lỗi, "Quý khách, nếu thật sự không thoải mái, ông có thể rời đi." Jin Gu Gong siết chặt chiếc muỗng trong tay, tức giận đến mức cả cơ thể run lên bần bật. UKH. Nhìn gã đối thủ đang xù lông như một con nhím, huấn luyện viên Ian và trợ lý Ly chỉ biết cạn lời ở dạng chibi đầy hài hước. Sao từ nãy đến giờ gã đó cứ như vậy nhỉ? Đúng là một kẻ cứng nhắc và bảo thủ. Hắn ta chắc chắn sẽ không bao giờ bị lung lay bởi mấy lời ngọt nhạt đâu. Chủ quán thở phào nhẹ nhõm tháo chạy, "Nếu vậy thì xin mời quý khách thưởng thức." Gen, nồi lẩu quân đội Bude Jit-i truyền thống hiện lên vô cùng lung linh và ngon mắt. Đây là công thức độc quyền của ông chủ quán đã tồn tại suốt 66 năm qua. Trợ lý Ly múc một muỗng đầy xúc xích và nước lẩu bốc khói nghi ngút, mắt lấp lánh như bầu trời sao. "Wow, nhìn cái nồi lẩu kìa,
thật là điên rồ, đây mới chính là Bude Jit đích thực, mỹ vị nhân gian là đây chứ đâu. Trái ngược với sự phấn khích của Lee, huấn luyện viên Ian vẫn giữ phong thái của một bậc thầy lạnh lùng. Ông xúc một thìa đưa vào miệng, cậu làm quá lên thế. Đây chỉ là một nồi lẩu quân đội bình thường thôi mà. Nhưng ngay giây tiếp theo, đôi mắt Ian bỗng trợn tròn, cái này, một luồng điện xẹt ngang qua não gã. Trong tâm trí Ian, một viễn cảnh bóng đá ẩm thực kỳ vĩ hiện ra, đội hình làm từ những nguyên liệu đông phương tuyệt vời. Tiền vệ Kim Chi phong cách là lướt, tiền đạo xúc xích dứt điểm búa bổ, đây chính là đội hình All Star thực thụ. Trượt thẳng vào dạ dày như đang chơi cầu trượt. Ian thấy mình đang thỏa thích chơi cầu trượt nước lẩu cùng xúc xích và Kim Chi béo ngậy như sữa. Nhưng ngoài mặt, gã vẫn tỏ vẻ thờ ơ, cũng không tệ lắm. Đúng là gã không biết thưởng thức đồ ăn ngon mà. Phía đối diện, Jin Gu Gong cũng đang ăn trong sự bàng hoàng thầm lặng, nhưng có gì đó thiếu, rõ ràng hương vị này đang thiếu đi một thứ gì đó vô cùng quan trọng. Lee quay sang hỏi Ian, anh cũng nghĩ thế đúng không? Ian vẫn điềm nhiên nhai nhóp nhép, tôi thì không. Nhưng Lee lập tức phản bác đầy say mê bằng các phép so sánh bóng đá không thể đỉnh cao hơn, cái này rõ ràng thiếu cái gì đó vô cùng quan trọng, giống như Xavi mà không có Iniesta vậy đó. Như Son Heung-min buồn bã tiễn biệt Harry Kane đi Đức. Như Salah cô độc thiếu vắng Mane. Như Torres thời đỉnh cao mà thiếu đi những đường kiến tạo của Gerrard. Và như bộ ba nguyên tử BBC mà thiếu đi linh hồn Ronaldo vậy. Những phép so sánh này quả thực đã chạm trúng tim đen của Jin Gu Gong, khiến gã giật mình thon thót. Ông chủ ơi, cho thêm một chai nữa, trợ lý Lee say sưa hét lớn. Cho thêm 2 chai nữa đi. Huấn luyện viên Ian vội can ngăn, một ly thôi cậu, chúng ta còn phải về nhà sau khi ăn mà. Nhưng gã trợ lý đã hoàn toàn mất kiểm soát, rót đầy chén của Jin Gu Gong, ông cũng thế, uống một ly với chúng tôi đi. Không phải ngẫu nhiên chúng ta lại gặp nhau ở đây đâu. Nào, cạn ly. Jin Gu Gong đầy kính đầy nghiêm nghị, đừng nói nhảm nhí. Tôi đã bảo rồi, với sự thân thiện như thế này, hiểu lầm sẽ nảy sinh trong tương lai. Nói thì nói thế, nhưng gã vẫn ngửa cổ uống cạn chén rượu ngọt ngào, Ly lại rót tiếp, phải, tôi hiểu rồi. Uống thêm ly nữa đi ông bạn. Gương mặt Jin Gu Gong cũng đã đỏ bừng lên vì hơi men. Cảnh quay chibi vô cùng hài hước hiện lên khi thời gian dần trôi đi. Trợ lý Ly say mềm hát hò, uống tiếp đi. Ian ngồi bên cạnh chỉ biết lắc đầu ngao ngán, còn Jin Gu Gong thì hoàn toàn gục ngã trước nồng độ cồn, đầu óc quay cuồng, khoan đã, sao tôi lại nông nổi thế này. Cảnh quay bất ngờ chuyển sang phòng ngủ của em gái Do Hyung, cô nàng doanh heo, người đang nằm rên rỉ trên giường vì thất tình. Nhưng chỉ một giây sau, cô nàng đã bật dậy đầy dũng mãnh, tớ sẽ tỏ tình với Si Jun An. Do Hyung và Ja Hyun đứng bên cạnh nghe xong thì hồn bay phách lạc, lập tức xông vào can ngăn, em điên rồi sao, cậu ta là bạn của anh trai em đấy. Do Hyung hốt hoảng, anh không đồng ý đâu, con bé này đã mất hết lý trí rồi, đôi mắt nó lúc này trông chẳng khác nào một con dã thú khát máu. Doanh lập tức lườm cháy mặt, anh nên nhớ ai là người đang chi trả sinh hoạt phí cho anh nhé, anh có muốn thử nhịn ăn 3 ngày không? Trước thế lực của đồng tiền, Do Hyung chỉ biết khóc ròng, Erlai, thôi được rồi, thả anh ra trước đã. Do Hyung lập tức đề xuất một kế hoạch hoãn binh hoàn hảo, anh có một kế hoạch cực kỳ tuyệt vời, gọi là kế hoạch M. S. Tấn công trước khi có kẻ cản mũi. Đầu tiên, chúng ta phải mời những người liên quan đến Si Jun và em đến. Do Hyung thử soạn một tin nhắn tỏ tình xến sẩm trên điện thoại khiến Doanh nổi hết da gà, anh muốn chết à? Doanh gạt đi, em đã quá mệt mỏi với những trò đùa này rồi. Các anh nghĩ em ngốc sao? Chẳng phải việc em cần làm chỉ là một màn tỏ tình trực diện thật hoành tráng. Ngay lúc này, gã bạn thân kiêm quân sư quạt mo Tesic với mái tóc xám xù và chiếc áo thun xanh lá quen thuộc bỗng tỏ ra vô cùng thông thái. Cậu chống cằm, lên giọng giảng giải cho Doanh với vẻ mặt của một triết gia giàu kinh nghiệm. Đúng thế, Doanh à, cái gọi là tỏ tình. Tesic tiếp tục triết lý, thực chất chỉ là một thủ tục mang tính hình thức để hợp thức hóa và khẳng định mối quan hệ ràng buộc giữa hai bên mà thôi. Vậy điều gì? Cậu chỉ tay đầy nghiêm nghị, khiến em tự tin rằng hành động bày tỏ tình cảm này của em không phải là một trò đơn phương từ một phía hả? Một câu hỏi vô cùng sắc bén xoáy thẳng vào tâm lý cô nhóc. Doanh nghe xong thì lập tức đỏ bừng mặt, xấu hổ ôm lấy hai má đầy ngượng ngùng, cái đó. Anh trai Do Hyung đứng bên cạnh chỉ biết lườm Tesic với vẻ mặt đầy bực dọc, trong khi Tesic run rẩy đổ mồ hôi hột vì sợ bị cô em gái quái thú này triệt hạ. Do Hyung lẩm bẩm, sao tự dưng mặt em lại đỏ bừng lên như quả cà chua thế kia, thôi kệ con bé đi, dù sao hai đứa cũng là anh em. Doanh ôm mặt mơ mộng biện minh, Si Jun, mỗi lần nhìn thấy em đều mỉm cười rất ấm áp và dịu dàng mà. Tesic dưới góc nhìn thực tế đầy phũ phàng, toát mồ hôi lạnh, thầm nghĩ trong lòng, đó là vì cậu đáng sợ quá nên thằng bé chỉ biết cười trừ để giữ mạng thôi. Doanh tiếp tục luyên thuyên, và bất kể em làm gì hay đòi hỏi điều gì, cậu ấy cũng luôn bênh vực em nữa. Do Hyung đứng bên cạnh nhăn nhó lẩm bẩm đầy bất lực, đó cũng là vì em quá đáng sợ đấy con bé này, nó không bênh em thì có mà ăn đấm à. Trước sự cuồng nhiệt không thể ngăn cản của em gái, Do Hyung đành giơ tay đầu hàng, thôi được rồi, anh sẽ là người trực tiếp gọi điện hẹn gặp Si Jun cho em.
em cứ lo chuẩn bị tinh thần trước đi. Doanh Sướng rơn, mắt sáng rực như bắt được vàng, anh nói thật đấy nhé, thế đi. Cô nhóc hớn hở chạy vội đi chuẩn bị. Ngay khi bóng Doanh vừa khuất, hai ông anh quý hóa là Do Hyung và Tae Sik lập tức chụm đầu lại thì thầm bàn mưu tính kế, em cậu điên thật rồi, đợi đã, lúc này chúng ta chỉ có hai lựa chọn. Lựa chọn thứ nhất, ngăn con bé lại để nó không đi tỏ tình, Do Hyung đề xuất. Tae Sik nghe xong liền giật bắn mình, xua tay lia lịa, cậu có điên không, cậu có thể trị được đứa em gái đang cuồng loạn đó của cậu không, chắc chắn là tớ không thể rồi. Lựa chọn thứ hai, giúp con bé tỏ tình. Tae Sik gợi ý. Do Hyung lập tức phản đối kịch liệt, tất nhiên là không được rồi, cậu thừa biết tinh thần Sejun nhạy cảm và dễ bị lung lay thế nào. Nếu cậu ấy từ chối Doanh rồi cảm thấy có lỗi, tinh thần cậu ấy sẽ sụp đổ ngay trước trận đấu quyết định với Hanyang mất, điều đó sẽ ảnh hưởng cực kỳ tồi tệ đến phong độ thi đấu của toàn đội. Vậy kế hoạch tiếp theo của cậu là gì? Tae Sik lo lắng hỏi khi nhìn thấy bóng dáng thướt tha của Ara do lướt qua tâm trí. Do Hyung nhếch mép cười đầy tự tin, dù sao thì trong tim Sejun cũng đâu còn chỗ trống nào nữa. Trái tim tên nhóc đó đã bị Ara cướp mất rồi. Tae Sik gật gù thừa nhận, cũng đúng, nhưng dẫu sao con bé cũng sẽ thất bại ê chề nếu tỏ tình. Do Hyung giơ ngón tay quyết định, và ở đây chúng ta sẽ kích hoạt lựa chọn thứ ba. Lựa chọn thứ ba là gì? Một luồng sắc khí tím ngắt bốc lên cuồn cuộn xung quanh Doanh trong bộ đồ thi đấu, khiến Do Hyung và Tae Sik ngã nhào ra đất vì sợ hãi. Kéo dài thời gian càng lâu càng tốt, cho đến khi nào? Ít nhất là cho đến khi trận đấu cuối cùng với Hanyang kết thúc. Quá hoàn hảo, hai ông anh quyết định dùng kế hoãn binh, liên tục bắt Doanh tập luyện tỏ tình để bảo vệ tâm lý cho Sejun trước trận chung kết. Cảnh quay lập tức quay trở lại với quán lẩu Migun Bude sầm uất. Trợ lý Lee của Wang Jin ngạc nhiên hét lớn, thật sao? Vậy hóa ra gã thủ môn chọc đầu huyền thoại ngày xưa của Hanyang chính là ông à? Huấn luyện viên Jingu gong đỏ mặt ngượng ngùng, đúng là các đàn anh khóa trước của tôi rất có tài, làm sao mọi người có thể nhớ đến một kẻ mờ nhạt như tôi chứ? Thôi bỏ đi, en ta vì cuộc đời cay đắng quá, hay vì chén rượu này ngọt ngào quá? Huấn luyện viên Ian gạt đi, thôi đi ông bạn, bây giờ chúng ta đã là những người đồng nghiệp thân thiết rồi mà, và lại hiện tại ông mới là người thành công hơn. Trợ lý Lee say mềm, mất kiểm soát gào lên, không được đâu anh Siu, anh nghĩ tôi định nói gì chứ? Khi thi đấu, anh muốn chúng tôi không quá nghiêm túc đúng không? Jingu Gong tức giận quát, cậu coi tôi là hạng người gì thế hả? Tôi không phải kẻ hèn hạ như vậy. Nếu tôi làm thế, tôi sẽ bị sa thải mất. Trợ lý Lee cười hì hì, để chuẩn bị cho trận đấu tiếp theo, dù chỉ một chút, tôi nhất định phải moi được thông tin từ hắn. Ian khẽ thở dài, nói đi cũng phải nói lại, sao anh Siu cứ im lặng thế, thật chẳng vui chút nào. Lee lập tức thách thức, Jingu, nếu thế, ông có muốn chơi một trò chơi thú vị với các đàn anh này không? Jingu Gong đầy kiêu hãnh chấp nhận, trò chơi, nghe cũng được đấy, dù là bóng đá hay trò gì khác, tôi cũng sẽ không thua các anh đâu. He he. Trò chơi đấu trí chính thức bắt đầu ngay trên bàn nhậu, luật chơi vô cùng độc đáo, lựa chọn thứ hai. Mỗi người viết tên hai cầu thủ của đội đối phương mà mình muốn chiêu mộ nhất vào hai mảnh giấy. Mục tiêu là phải đoán trúng lựa chọn thứ hai của đối thủ. Kẻ nào đoán trúng sẽ giành chiến thắng, và hình phạt cho kẻ thua cuộc là thanh toán toàn bộ hóa đơn bữa ăn hôm nay. Trọng tài danh dự không ai khác chính là ông chủ quán lẩu đang đứng hoang mang run rẩy. Huấn luyện viên Ian hoàn toàn tỉnh táo nhìn Lee, cậu sẽ là người phải trả tiền cho tất cả đống này đấy. Lee hét lớn, hãy cùng chứng kiến kết quả nào. Đầu tiên, hai lựa chọn mà huấn luyện viên Siu Ian muốn từ Hanyang là ai? Ông chủ quán lật mở hai mẩu giấy, trùng khớp rồi, đó chính là số 4 của trường Hanyang, người gác cổng Chisugu. Jingu Gong lập tức biến sắc, mồ hôi tuôn rơi, được lắm, rõ ràng lựa chọn đầu tiên của ông ta phải là Jun Ho Hwang. Vậy thì lựa chọn thứ hai chắc chắn phải là Chisugu, kẻ có thể gia tăng chất thép cho tuyến giữa vốn đầy rẫy sai sót của Wang Jin. Trận chiến cân não bằng trò chơi lựa chọn đã hé lộ những quân cờ chiến thuật vô cùng sắc bén mà hai vị huấn luyện viên khao khát. Được rồi, kết quả tiếp theo sẽ được công bố ngay lập tức. Liệu cầu thủ lựa chọn thứ hai của Wang Jin mà huấn luyện viên Jingu Gong khao khát có được là ai? Nào, luật chơi vô cùng đơn giản, hãy tưởng tượng nếu các người có cơ hội cướp lấy lựa chọn thứ hai từ đội hình của đối phương thì sao? Trợ lý Lee của Wang Jin gõ muỗng lên bàn đầy hào hứng. Mỗi người sẽ viết hai lựa chọn vào hai mảnh giấy khác nhau. Nhớ kỹ nhé, không phải là lựa chọn thứ nhất, mà bắt buộc phải là lựa chọn thứ hai của đối phương. Một luật chơi vô cùng xoắn não được đưa ra ngay trên bàn nhậu. Nói cách khác, các người phải tự đoán xem đối thủ đang thèm khát quân bài nào của mình. Kẻ nào đoán chúng sẽ giành chiến thắng tuyệt đối, còn nếu đoán sai, các người sẽ vĩnh viễn không bao giờ biết được toan tính thực sự của đối phương đâu. Trận chiến cân não bằng rượu và những mẩu giấy gấp kín bắt đầu. Được rồi, kết quả vòng đầu tiên sẽ được công bố ngay lập tức. Huấn luyện viên Ian đỏ mặt, khẽ đổ mồ hôi hột vì hồi hộp. Toàn bộ thực khách và ban huấn luyện trong quán lẩu đều đổ dồn ánh mắt về phía bàn ăn số 79, nín thở chờ đợi, đập, đập, đập. Ai sẽ là cầu thủ lựa chọn thứ hai từ trường Hanyang mà huấn luyện viên Siu Ian khao khát nhất đây? Trong tâm trí Ian, một chuỗi suy nghĩ lạnh lùng chạy qua, đây tưởng chừng chỉ là một trò chơi giải trí vô thưởng vô phạt, nhưng thực chất,
nó là một ván cờ chiến thuật đắt giá. Nhờ trò chơi của Sengwan Lee, mình có thể khai thác được điểm yếu chí mạng mà đối phương muốn vá víu nhất cho đội hình của họ. Nếu nắm thóp được bí mật này, Wang Jin sẽ gia tăng đáng kể cơ hội chiến thắng trước Han Niang ở lượt trận tới. Nhân tố nguy hiểm nhất bên phía Han Niang dĩ nhiên là gã tiền đạo S Junho Hoang, kẻ sở hữu lối chơi tấn công hủy diệt. Nhưng bản thân tên đó cũng lộ rõ những điểm yếu phòng ngự chết người, và ai cũng biết, huấn luyện viên Jin Woo-gong của Han Niang là một kẻ cuồng lối đá tấn công tổng lực đến điên cuồng. Vì thế, cầu thủ Wang Jin lựa chọn thứ nhất mà gã Gong khao khát chắc chắn phải là những tiền đạo cánh có tốc độ, xé gió như Do Hyung Heo, số 10, hay tân binh Jong Wan Jo để thay thế cho Junho Hoang sắp tốt nghiệp. Vậy thì, quân bài phòng ngự lựa chọn thứ hai mà họ thèm muốn là ai? Chắc chắn phải là một tiền vệ phòng ngự đa năng để gia cố hàng thủ mỏng manh của Han Niang. Nếu xét về khả năng phòng thủ, quân bài đó chắc chắn phải là ông chủ quán lẩu run rẩy mở mẩu giấy gấp kín của Ian ra, xét. Con số viết trên giấy hiện rõ, số 5, Ja Hyun Wang, nhưng khoan đã, con số này khác biệt hoàn toàn so với lựa chọn của huấn luyện viên Gong. Huấn luyện viên Ian đã thất bại, dòng chữ hiện lên đầy phũ phàng. Jin Woo-gong cười khoái chí, mặt đỏ tưng bừng vì thắng trận, ha ha ha, cậu đoán sai bet rồi nhé, giờ thì tôi không được phép tiết lộ đáp án của mình đâu, luật là luật mà, hi hi. Golden Bell, rung chuông ăn mừng thôi nào các bạn ơi, tiếng reo hò phấn khích vang dội khắp quán lẩu, cảm ơn vì bữa ăn miễn phí nhé. Trợ lý Ly say mềm, khóc ròng úp mặt xuống bàn, đáng ghét thật mà, ông chủ ơi, ở đây có bán rượu Dom Peric nông hạng sang không? Ian khẽ gạt mồ hôi, lườm Ly cháy mặt, nếu cậu còn chút lương chi, cậu nên tự trả 10% hóa đơn đi. Nhưng gã trợ lý say xỉn vẫn hét lớn, cho thêm 3 suất lẩu nữa đi ông chủ. Jin Woo-gong vô cùng đắc ý, thong thả nhấp ly rượu, trò chơi này thú vị đấy chứ. Thật đáng tiếc nếu nó chỉ kết thúc sau một vòng duy nhất, lần này, hãy thử đoán xem cầu thủ Wang Jin lựa chọn thứ nhất mà tôi viết là ai nhé. Nếu các cậu đoán sai, thì hãy gửi cầu thủ đó sang trường Han Niang của chúng tôi đi. Ly đập bàn giận dữ, mơ đi nhé, các người đã là một đội hình All Star rồi, vậy mà vẫn còn tham lam muốn cướp mất S của chúng tôi sao? Jin Woo-gong loạng choạng đứng dậy, gương mặt đỏ bừng vì hơi men, được rồi, tôi sẽ bao tăng 2. Chúng ta hãy chuyển sang một địa điểm khác đi. Ian chỉ im lặng nhìn gã, ánh mắt khẽ liếc qua một mẩu giấy bị vò nát trên bàn ăn. Một là một, sao một lại là 2 được chứ? 2 là 2, sao 2 lại là 3 được chứ? Trên con phố đêm nhộn nhịp, Lee và Jin Woo-gong đang khoác vai nhau điên cuồng, vừa đi vừa hát hò như hai gã điên. Nào Jin Woo, chúng ta hãy đi tăng 2 đến sáng luôn nào, đi thôi, đi thôi. Huấn luyện viên Ian lững thững đi phía sau, gương mặt đỏ bừng vì xấu hổ và mệt mỏi khi phải trông chừng hai gã say xỉn này. Bất ngờ, Jin Woo-gong bật khóc nức nở, nói thật với anh, hồi nhỏ tôi cực kỳ ghét các anh đấy. Hả, thật á, vì sao? Lee ngơ ngác hỏi. Jin Woo-gong khóc sụt sùi, hồi còn đi học, chúng ta đâu có quen biết nhau, hồi đó, ở trận bán kết Presidential Cup, anh siêu, Ian, anh đã thực hiện một cú tác bóng triệt hạ dã man nhắm thẳng vào đàn anh Ki Yeong-su của tôi, hồi đó, tôi vô cùng ngưỡng mộ anh Ki Yeong-su. Lee nổi khùng quát lớn, đồ ngốc này, chuyện đó từ thời xưa nào rồi chứ hả? Đó là chuyện của 20 năm trước rồi, mà lúc đó gã Ki Yeong-su mới là kẻ cố ý chơi xấu trước. Anh nói dối, Si Ki Yeong-su mới là người bị tấn công trước, Jin Woo gào lên. Lee vạch trần sự thật, đó là vì gã Ki Yeong-su đó ngay từ đầu đã cố tình tán tỉnh bạn gái của anh Siêu trước. Ôi trời, một scandal tình ái thời thanh xuân chấn động của huấn luyện viên Ian cuối cùng cũng được phơi bày. Ian đi phía sau chỉ biết câm lặng, che mặt vì quá xấu hổ. Hai người đang đóng phim no giang hồ đấy à, sao có thể nhập tâm vào câu chuyện nhảm nhí đó đến vậy chứ? Không được bỏ qua, đi thôi, tăng 2 và làm sáng tỏ mọi chuyện nào. Nhanh lên, sao đi chậm thế hả? Ian mệt mỏi, đó là vì chân các cậu ngắn quá đấy, tôi muốn về nhà. Lee và Jin Woo tiếp tục lôi kéo, cứ làm giá đi, ngày mai các người sẽ phải hối hận cho xem. Được rồi, đi thì đi. Lee khẽ thì thầm vào tai Jin Woo, này Jin Woo, bật mí cho tôi biết đi, nãy ông viết tên ai thế? Jin Woo gong đỏ mặt cười hì hì, không được, chúng ta phải tuân thủ quy tắc chứ. Đêm đã về khuya, ánh đèn đường hưu hắt đổ dài trên những con phố vắng lặng của Seoul. Huấn luyện viên Ian lặng lẽ rảo bước trên đường trở về nhà. Thế nhưng, tâm trí ông lúc này hoàn toàn không hề yên ả. Hình ảnh gã Jin Woo gong của Han Niang thản nhiên vò nát mẩu giấy rồi ném đi cứ lởn vởn trong đầu ông. Mình không thể bỏ qua chuyện này dễ dàng như vậy được, Ian gầm nhẹ trong lòng. Ian đột ngột dừng chân giữa phố. Một luồng điện xẹt ngang qua não gã cáo già. Ông hồi tưởng lại khoảnh khắc gã gong ném mẩu giấy đó đi, ngoại trừ Jun Ho Hoàng. Nếu như vị trí số 1 mà gã gong thèm khát nhất bên phía Wang Jin không phải là một tiền đạo cánh như Do Hyung thì sao? Nếu thực sự là như vậy, thì mục tiêu thực sự của hắn chính là... Nghĩ đến đó, mồ hôi lạnh lập tức tuôn ra. Ian quay đầu, điên cuồng chạy ngược trở lại quán lẩu Migun Bude. Quay trở lại quán lẩu, Ian hớt hải hỏi ông chủ quán về mẩu giấy nhỏ. Ông chủ nhìn ông đầy ái ngại, hả, mẩu giấy nhỏ sao? Thành thật xin lỗi ông,
tất cả rác thải của quán hôm nay chúng tôi đã gom lại và vứt hết ra bãi rác bên cạnh cửa tiệm rồi, rác nhiều lắm, ông không thể tìm nổi đâu. Nhưng Ian quyết không bỏ cuộc, không sao cả, cứ để tôi tự tìm, lát nữa tôi sẽ dọn dẹp lại như cũ. Ông chủ chỉ biết ái ngại chỉ tay vào đống túi rác đen khổng lồ chất đống bên lề đường. Dù nó có nhỏ đến mức nào đi chăng nữa, Ian thầm nghĩ, gương mặt đanh lại đầy quyết tâm. Ông xắn tay áo, thọc sâu hai tay vào đống túi rác hôi hám bên lề đường. Rogot, Rogot. Người qua đường nhìn ông với ánh mắt kỳ thị, nhưng gã cáo già không hề bận tâm. Chỉ cần mình tìm ra một mảnh thông tin dù là nhỏ nhất về chiến thuật của Hanyang, thêm một chút nữa thôi. Túc túc, bất chợt, Ian dừng lại ha, Ian khẽ thở dốc, dừng tay lại. Mình đang làm cái quái gì thế hả? Siu, Ian giờ đây đang lấm lem rác rưởi với ánh mắt vừa kinh ngạc vừa ái ngại, mình không cần phải sợ hãi đến mức này đâu. Dù đối thủ lượt tới là một đội hình cực mạnh, mình chỉ cần chuẩn bị kỹ lưỡng, rồi tin tưởng vào bọn nhóc và để bọn nhóc thi đấu là được mà. Bất chợt, có tiếng bước chân dừng lại ngay phía sau lưng ông. Ian giật mình quay lại. Đó là Do Hyung Heo và Taesik. Do Hyung đứng khoanh tay, nhìn ông thầy của mình đang lấm lem rác rưởi với ánh mắt vừa kinh ngạc vừa ái ngại. Cả Do Hyung và Taesik hoàn toàn hóa đá trước cảnh tượng trước mắt. Họ nhìn ông thầy đầy thương cảm. Taesik khóc sụt sùi, khẽ vỗ vai Do Hyung. Huấn luyện viên, dạo gần đây, thầy gặp nhiều khó khăn lắm đúng không? Có phải là do tình hình kinh tế suy thoái, Wang Jin cắt giảm lương, nên thầy phải đi nhặt rác thế này không? Thầy yên tâm, bọn em hứa sẽ giấu kín chuyện này, không để cho các cầu thủ khác biết đâu. Ha ha ha, ôi trời đất ơi, hai ông tướng này nghĩ ông thầy mình bị phá sản nên phải đi bới rác kiếm ăn kìa, một sự hiểu lầm đi vào lòng đất. Ian đứng bật dậy, mặt đỏ bừng vì vừa quê vừa giận, ông phủi tay áo quát lớn, dẹp đi, mấy đứa đang nói cái nhảm nhí gì thế hả? Mà tại sao nửa đêm nửa hôm thế này các cậu vẫn còn lảng vảng ngoài đường? Do Hyung và Taesik giật bắn mình, lắp bắp biện minh, chuyện này, giải thích thế nào nhỉ? Đây có thể coi là một chiến dịch đặc biệt nhằm bảo vệ tâm lý cho cầu thủ. Thầy có muốn đi cùng bọn em không? Ian chỉ biết trưng ra gương mặt dấu hỏi chấm đầy hoang mang. Cảnh quay chuyển sang mốc thời gian, sao 6 giờ trước sao. Hóa ra, trước khi bắt gặp ông thầy mình đi nhặt rác, Do Hyung và Taesik đã phải hộ tống cô em gái danh heo đến buổi tập dượt tỏ tình với Si Jun An. Do Hyung dặn dò em gái, nhớ kỹ đấy, hôm nay chúng ta chỉ kiểm tra mức độ quan tâm của Si Jun thôi. Danh mặt đỏ bừng, hoàn toàn lơ đãng gật đầu, vâng, em không hề nghe anh nói đúng không? Vâng. Đúng lúc đó, bóng dáng Si Jun xuất hiện phía xa, chào các bạn. Taesik vội kéo tay Do Hyung, Jun đến rồi, chúng ta mau lánh đi trong vòng 5 phút nhé. Taesik giả vờ nói với Si Jun, chắc cậu mệt mỏi lắm vì phải vội vã chạy đến đây đúng không? Hai cậu cứ đứng đây đợi nhé, bọn tớ đi mua đồ uống đây. Nói rồi, hai ông anh quý hóa lập tức biến mất, để lại Doanh và Si Jun ngượng ngùng đứng đối diện nhau. Doanh đỏ bừng mặt, lắp bắp, Si Jun. Si Jun ngơ ngác, cậu. Từ đằng sau lùm cây, Do Hyung và Taesik đang nín thở quan sát, con bé cứng đờ người ra rồi, nói chuyện thì lắp bắp như vậy kìa. Tớ đã bảo rồi mà, con bé chắc chắn sẽ mất hết bình tĩnh khi đứng trước mặt Si Jun. Doanh lấy hết can đảm nói, hôm nay, tớ muốn nói một chuyện rất quan trọng với cậu. Si Jun kinh ngạc mở to mắt, Taesik và Do Hyung khẽ đập tay nhau đầy đắc ý, Si Jun đúng là một thiên tài. Radar nhạy bén của cậu ấy đã lập tức phát hiện ra mối nguy hiểm và chuẩn bị tư thế phòng thủ rồi kìa. Ha ha, chúng ta không có thời gian để nghĩ đến chuyện yêu đương đâu. Nhưng bất thình lình, Si Jun bỗng mở to mắt kinh ngạc, chỉ tay về phía trước, cái đó, chẳng phải đàn anh Ji Yeong sao? Do Hyung và Taesik quay đầu nhìn lại, ôi trời đất ơi, hóa ra đàn anh Ji Yeong đang tay trong tay lãng mạn dạo phố cùng bạn gái giữa cơn mưa hoa anh đào hồng rực, một cú cua khét lẹt đánh tan bầu không khí tỏ tình. Cảnh quay lập tức quay trở lại với ván bài lật ngửa tại bàn nhậu. Cầu thủ lựa chọn thứ nhất của Wang Jin mà huấn luyện viên Gong khao khát nhất, chắc chắn phải là cậu ta. Jingu Gong say sưa đặt bút viết lên tờ giấy trắng, xét. Gã đặt bút định viết con số 10 đại diện cho Do Hyung Heo. Không, nếu nhìn rộng ra và hướng về tương lai, ánh mắt Jingu Gong bỗng chốc trở nên sắc bén lạ thường. Hắn gạch phăng số 10 đi và quyết đoán đặt bút viết con số sao 16 sao. Chúng tôi cần cậu nhóc này. Si Jun An. Hóa ra, mục tiêu tối thượng mà huấn luyện viên trưởng của Hanyang thèm khát nhất không phải là tiền đạo cánh Do Hyung, mà chính là bộ não thiên tài của Si Jun An, một âm mưu chuyển nhượng chấn động được nung nấu ngay trong cơn say. Liệu Si Jun An sẽ đối mặt thế nào trước những lời mời gọi từ các ông lớn? Kia, cái gì thế này hả trời? Ha ha ha, những tiếng cười đùa rôm rả của các nữ sinh bỗng vang dội khắp khu phố. Khoan đã, đàn anh Ji Yeong, có chuyện gì đang xảy ra thế kia? Ha ha ha. Tiếng hò hét chọc ghẹo náo nhiệt phá tan bầu không khí yên bình dưới bầu trời xanh ngắt. Hóa ra hai thủ phạm đầu sỏ bày trò trêu chọc không ai khác chính là Do Hyung và Taesik. Do Hyung ôm bụng cười ngặt nghẽo, đàn anh đang đi hẹn hò đấy à? Taesik thì làm mặt quỷ trêu chọc gã đầu hạt xẻ ơi, đừng có yêu đương làm gì, hãy cứ làm một gã trai tân cô đơn suốt đời đi.
Do Hyun bồi thêm cú đấm tâm lý, bình thường thì bận rộn không thấy mặt, thế mà hóa ra đàn anh lại đi làm mấy chuyện mờ ám này sau lưng bọn em nhé. Tae-sik liếc nhìn cô gái đứng bên cạnh Ji Yeon, mà ai đứng bên cạnh đàn anh thế kia, bạn gái thuê đấy à? Đàn anh Ji Yeon đỏ mặt tía tai, chỉ biết lúng túng xua tay quát, thôi ngay đi. Do Hyun bỗng nheo mắt chỉ tay đầy nghi hoặc, khoan đã, nhìn kỹ lại thì, cô gái này. Chẳng phải là cô nàng thầy bói lần trước sao? Tiếng hét kinh ngạc của cả hai vang lên. Đúng vậy, một phân cảnh từ season 2 tập 98 hiện về, cô nàng thầy bói đeo kính cận ESG ngày nào giờ đây đã lột xác thành một mỹ nhân vô cùng xinh đẹp. Tae-sik ôm mặt gào khóc trong sự ghen tị, hả? Sao tự dưng cô ấy lại trở nên xinh đẹp thế này? Cô nàng thầy bói, hóa ra cuối cùng cô cũng đã cướp mất đàn anh của chúng tôi mà không cần bọn tôi giúp đỡ rồi. Do Hyun và Tae-sik gục ngã hoàn toàn, ngoại trừ hai đứa mình ra, thế giới này ai cũng có bổ hết rồi. Si-jun An bước đến chào hỏi, chào chị Yeji, ủa, mọi người cũng quen biết nhau à? Tae-sik dầu dĩ thì thầm vào tai Do Hyun, chính cô ấy, người đã bói ra cái tương lai đen tối cho chúng ta lần trước đó. Ồ, tớ nhớ ra rồi, Si-jun vỗ tay cười ngây ngô, cô gái đã tiên tri rằng các cậu sẽ phải đi nghĩa vụ quân sự sớm đúng không? Cậu quay sang hỏi Ji Yeon, đàn anh Ji Yeon, hai người hẹn hò với nhau từ khi nào thế? Ji Yeon đỏ mặt bừng bừng, lúng túng lắp bắp, không phải thế đâu, bọn anh vẫn chưa. Do Hyun và Tae-sik lập tức nổi khùng quát lớn, thôi ngay cái kiểu e thẹn đáng ghét đó đi, cái uy phong của ác quỷ chân trái thường ngày đâu mất rồi, đội bóng đá tuyệt đối không được phép yêu đương. Từ khi nào, hai người quen nhau từ khi nu hả? Tiếng gào thét đầy uất hận của hai gã độc thân vui tính. Si-jun An cười trừ, vội vã phân trần với Yeji, chị Yeji, chị thông cảm nhé, sở dĩ các anh ấy phản ứng thái quá như vậy là vì họ quá thân thiết với đàn anh Ji Yeon thôi. Cô nhóc danh heo đứng bên cạnh nhìn cảnh đó bỗng nảy sinh ghen tuông nhẹ, sao các anh chỉ bắt nạt mỗi anh Ji Yeon thế, Si-jun cũng đang đi cùng bạn gái kìa. Do Hyun quay ngoắt lại trợn mắt quát, cậu nói cái gì cơ chứ? Gương mặt Doanh rực sáng trong sự mơ mộng ngọt ngào, mối quan hệ của tớ và Si-jun thực ra vẫn chưa đến mức đó. Nhưng chỉ là chưa thôi nhé. Do Hyun và Tae-sik đứng bên cạnh chỉ biết ôm đầu đau khổ, tôi ước gì tất cả mọi thứ biến mất khỏi tầm mắt mình. Đúng vậy, dù sao thì trái đất cũng sắp hủy diệt đến nơi rồi. Doanh khẽ đề nghị, bọn tớ đang định đi hát karaoke. Các cậu có muốn đi cùng không? Đàn anh Ji Yeon hào hứng, ồ, chúng ta có thể chơi cùng nhau đúng không? Doanh ngượng ngùng đồng ý, dạ được. Do Hyun và Tae-sik tức tối gào thét, tại sao bọn anh lại không được tính trong cái chữ các cậu hả? Si-jun quay sang, Doanh, cậu thấy sao, chúng ta đi cùng nhau hết nhé. Trong đầu Doanh lập tức vẽ nên một viễn cảnh ngôn tình lãng mạn, em thực sự rất thích anh. Si-jun An, à, không, ý em là, tất nhiên là được rồi. Cô nàng đỏ mặt bừng bừng, gật đầu lia lịa. Cả nhóm kéo nhau vào phòng hát karaoke xinh a xong vô cùng rực rỡ ánh đèn màu. Thế nhưng, buổi hát karaoke lãng mạn bỗng chốc biến thành một thảm họa âm nhạc. Do Hyun giật lấy mic, điên cuồng gào thét những bản tình ca tan vỡ đầy bi thảm. Đáng lẽ chúng ta chỉ nên làm bạn, đáng lẽ tôi nên biến thành một con nhện cô đơn. Tae-sik ngồi bên cạnh khóc ròng cổ vũ. Doanh và Si-jun mặt deadpan hoàn toàn, còn cặp đôi Ji Yeon, Yeji thì hoang mang tột độ. Sao từ nãy đến giờ cậu ta toàn hát mấy bài thất tình thế, nhưng cậu ta hát cũng khá tốt đấy chứ, trông có vẻ rất nhập tâm. Do Hyun tiếp tục gào thét đầy đau đớn, đáng lẽ tôi không nên bày tỏ nỗi lòng mình. Tae-sik giật mic tiếp quản sân khấu với bài hát xến sẩm không kém, nếu như tôi có thể quay ngược thời gian. Ôi trời, hai ông anh đang dùng giọng hát thảm thiết của mình để phá nát bầu không khí yêu đương của em gái. Doanh ngồi bên cạnh, gân xanh nổi đầy trên trán vì tức giận. Bảng điểm karaoke hiện lên, 100 điểm, quá xuất sắc, bam bam bam. Do Hyun tung hô, oa, giọng hát của cậu đỉnh thật đấy, cậu có dùng kỹ thuật thở bằng bụng không thế? Tae-sik hắng giọng bước lên, đến lượt tớ rồi, e hèm. Nhạc dạo bài hát White Flower vang lên đầy da diết. Cặp đôi Ji Yeon, Yeji chắp tay cầu nguyện, tớ rất thích bài này, hy vọng cậu ta không phá nát nó. Tae-sik nhắm mắt đầy nghệ sĩ, cất giọng oanh vàng, tôi sẽ chỉ yêu em cho đến khi tôi có thể quên được em, bởi vì có lẽ em sẽ từ chối tôi, với giọt nước mắt lan dài. Doanh heo nghiến răng canh két vì tức giận, hai cái gã này, cố tình chỉ chọn những bài hát kiểu này để phá đám mình mà. Si-jun ngây ngô vỗ tay, cậu ấy hát hay thật đấy, kỹ thuật tốt quá. Tae-sik tiếp tục bay bổng theo giai điệu, nơi cuối con đường chờ đợi, tôi sẽ lại nở hoa thêm một lần nữa. Cặp đôi Ji Yeon, Yeji hoàn toàn bị chinh phục, rơm rớm nước mắt vì xúc động. Cả phòng hát karaoke vang lên tiếng trầm trồ, Jila, giọng hát tuyệt vời quá, cậu ta là ca sĩ chuyên nghiệp đúng không? Đến đoạn cao trào, Tae-sik lên giọng giả thanh đỉnh cao, mặt đỏ tưng bừng, hương thơm của em vẫn vương vấn trong cơ thể tôi, và bây giờ, đoạn cao trào xuất hiện. T-E-R-R-N-N-N-N bàn át em, cậu hét rách cả họng vào chiếc mic. Siok, cả phòng hoàn toàn câm lặng trong sự ngỡ ngàng tột độ. Do Hyun, Yeji và Doanh há hốc mồm kinh ngạc.
Nhưng ngay giây tiếp theo, Tae-sik ôm lấy quai hàm khóc thét, ha hang hu hô hót, hàm của tớ bị sái rồi, cứu với. Do Hyun hốt hoảng lao vào, cậu không sao chứ, đừng nói nữa, mau thả lỏng quai hàm ra. Doanh nghiến răng, đúng là một lũ phiền phức. Sijun há mồm, kinh ngạc, cậu nhìn mặt cậu bạn dài như cái ống bơm rồi. Thấy cô em gái của Do Hyun thần sắc không yên, Yeji khẽ chạm tay vào tay Doanh, tép, rồi ân cần hỏi han, Doanh à, cậu bị ốm sao, trông cậu có vẻ không được khỏe cho lắm. Doanh bừng tỉnh khỏi dòng suy nghĩ, khẽ rụt tay lại bối rối, à, không có gì đâu. Nhưng sâu thẳm trong lòng cô nhóc lúc này, đôi bàn tay đang siết chặt lấy nhau vì lo âu, chỉ là, tớ đang có quá nhiều chuyện phải suy nghĩ mà thôi. Nhìn vẻ mặt u sầu của Doanh, Yeji mỉm cười dịu dàng, khẽ vỗ về đầy ấm áp, tớ không biết cậu đang gặp phải chuyện gì, nhưng cậu đừng quá lo lắng nhé. Mọi chuyện rồi sẽ diễn ra tốt đẹp cả thôi. Một sự an ủi vô cùng ngọt ngào và cần thiết cho tâm hồn đang rối bời của cô gái nhỏ. Khung cảnh rạp chiếu phim nhộn nhịp dưới ánh hoàng hôn vàng rực ramai ramai. Cả nhóm rồng rắn kéo nhau vào rạp chiếu phim. Tại hàng ghế phía sau của rạp chiếu phim, đàn anh Ji Yeong, áo xanh dương, ái ngại nhìn Tae-sik, này Tae-sik, hay là chúng ta cứ đến bệnh viện kiểm tra trước đi, nhìn cậu có vẻ thảm hại quá. Thế nhưng, gã Tae-sik cứng đầu vẫn cố mở cái miệng đang sái khớp để phân trần. Âm thanh phát ra chỉ là những tiếng làm nhảm vô nghĩa đầy hài hước, hi hát a ha, không sao đâu. Chưa dừng lại ở đó, cậu ta tiếp tục hoa tay múa chân ú ớ, hỉ hả ha he hang he hai, bọn mình đang đi chơi mà. Hàm tớ cứng lắm, sẽ không dụng ra được đâu. Đàn anh Ji Yeong chỉ biết toát mồ hôi hột, cạn lời nhìn gã đàn em, cậu ta đang làm nhảm cái ngôn ngữ của người ngoài hành tinh gì thế không biết nữa. Ji Yeong khẽ nheo mắt nhìn Tae-sik, một suy nghĩ chiến thuật chợt lóe lên, anh ghé sát hỏi Tae-sik, nhưng mà, nói đi cũng phải nói lại, gần đây có đứa nhóc năm hai nào gọi điện tìm gặp hay gây rắc rối cho cậu không? Nghe câu hỏi của đàn anh, Tae-sik khẽ giật mình, mồ hôi tuôn rơi. Cậu lúng túng đáp lại bằng chất giọng ngọng nghịu đầy ngờ nghệch, hỉ hả, he ha ha Hanji ahu, không có đâu anh. Nhưng sao bọn họ lại tìm gặp em làm gì cơ chứ? Đàn anh Ji Yeong nhìn gương mặt ngây ngô vô số tội của Tae-sik liền bất lực thở dài, thôi bỏ đi, tốt nhất là cậu nên im lặng xem phim thì hơn. Đúng là nói chuyện với thiên tài bóng đá nhưng mù tịt về sự đời như Tae-sik thì chỉ có nước tăng sông. Cùng lúc đó, Doanh Heo ngồi bên cạnh Sijun đang chìm vào sự căng thẳng tột độ. Đôi mắt cô nhóc dán chặt vào Sijun, trái tim đập loạn nhịp liên hồi, DEG. Một dòng suy nghĩ đầy kịch tính hiện lên trong đầu cô, đây chính là thử thách bóng đá dành cho một cô gái mạnh mẽ nhưng dịu dàng. Cô thầm nghĩ, em không hề biết gì về bóng đá cả. Trên màn ảnh rộng, những thước phim hoành tráng đang trình chiếu, nhưng trong tâm trí Doanh, cô lại tự vẽ nên một bộ phim ngôn tình của riêng mình, cô ấy xuất hiện để hủy hoại và chiếm lấy mọi thứ. Cậu ấy giống như một thần tượng thực thụ đúng không? Và giờ cậu ấy đang diễn xuất ngay trước mắt em nữa. Một mối tình thể thao lãng mạn sắp sửa đánh cắp đi trái tim này. Trên màn ảnh rộng, cô gái thốt lên em tham gia đội bóng vì anh, đàn anh. Và chàng trai kiêu kỳ đáp lại, nếu em muốn có được anh, em phải chơi bóng đá trước. Cô gái đáp, đàn anh không biết đá bóng. Doanh khẽ nhìn Sijun, mỉm cười ngọt ngào, chỉ cần được ở bên anh trong một không gian lãng mạn thế này thôi, đã khiến trái tim em rung động dữ dội lắm rồi. Em thật sự rất thích anh. Em muốn ghé sát tai anh và thì thầm lời yêu thương đó. Em thực sự rất thích anh. Doanh Heo Blue xinh đỏ bừng mặt, nhịp tim đập điên cuồng, DEG. Bàn tay cô khẽ trượt dần trên thành ghế, chạm nhẹ vào tay Sijun đầy rụt rè, stress. Cô lấy hết can đảm, khẽ dướn người và ghé sát lại tai cậu, Siút, nếu bộ phim này chiếu xong, cậu có muốn cùng đi xem tiếp? Nhưng đúng lúc Doanh vừa ghé sát mặt lại, Sijun cũng bất ngờ quay đầu sang, khoảng cách giữa hai gương mặt lúc này chỉ còn tính bằng mm, Kaget, gần quá. Sijun khẽ thì thầm, MAAF, tiếng phim to quá nên tớ phải nói sát thế này, cậu muốn đi mua nước uống không? Khoảng cách quá gần khiến tim Doanh như muốn nhảy ra ngoài. Sijun thầm nghĩ, cậu ấy trả lời mình ngay lập tức, phản ứng của Doanh nhanh thật đấy. Doanh lắp bắp, vâng, chúng ta cùng xem nhé. Trong lòng Doanh dấy lên một quyết tâm sắt đá, liệu cơ hội của chúng ta có luôn lướt qua nhau thế này không? Nhưng dẫu có chuyện gì xảy ra, cô nhóc Doanh Heo vẫn quyết định sẽ lấy hết can đảm thêm một lần nữa. Cô khẽ nắm lấy bàn tay ấm áp của Sijun đầy rụt rè, stress. Trong rạp phim tối tăm, cô khẽ dướn người, ghé sát đôi môi đỏ mọng lại gần gương mặt Sijun, Siút, và thì thầm, Sijun này. Cúp, một nụ hôn ngọt ngào bất ngờ được in dấu, thế nhưng, hãy nhìn kỹ lại xem chuyện quái quỷ gì đang xảy ra thế này. Đúng vào cái khoảnh khắc quyết định ấy, ông anh trai Do Hyun từ hàng ghế phía sau vì quá lo lắng nên đã dướn hẳn người, đưa cái mặt của mình chen vào giữa hai đứa, và thế là, thay vì đặt lên má Sijun, đôi môi của Doanh đã cắm thẳng vào má của ông anh trai Do Hyun. Cả rạp chiếu phim như ngưng động lại trong một sự im lặng đáng sợ. Do Hyun mặt biến sắc hoàn toàn, trợn mắt gầm lên trong sự kinh hoàng tột độ, em bị điên rồi à? Doanh nhìn rõ gương mặt đáng ghét của anh trai mình ngay trước mắt thì vừa hoảng hốt, vừa phẫn nộ tột cùng.
Ông anh lắp bắp trong sự xấu hổ và tức giận, từ lúc nhỏ em còn chưa từng hôn anh, tại sao bây giờ tự dưng em lại làm vậy hả, đồ đáng ghét. Sejun ngồi bên cạnh chỉ biết trợn tròn mắt, há hốc mồm kinh ngạc dại đi trước cú bẻ lái đi vào lòng đất này. Cơn giận dữ bùng phát như núi lửa phun trào, Doanh heo thét lên đầy phẫn nộ, đi chết đi đồ điên, và dồn toàn bộ sức mạnh của ác quỷ chân trái vào nắm đấm, nện thẳng một cú đấm sấm sét BUAK vào mặt ông anh trai Do Hyun. Đúng là một pha phòng ngự phản công bằng tay không thể nào bạo lực hơn. Buổi xem phim lãng mạn của nhóm kết thúc trong một thảm kịch không thể nào hài hước hơn. Do Hyun bất tỉnh nhân sự, nằm gục xuống ghế với gương mặt sưng vù vì cú đấm trời giáng của em gái. Doanh thì ngất xỉu vì sốc tâm lý cực độ và xấu hổ, còn Sejun thì hoàn toàn ngơ ngác, tâm hồn bay tận 9 tầng mây vì vừa thoát chết trong gang tấc. Cảnh tượng chuyển ra sảnh rạp chiếu phim nhộn nhịp, nơi các cặp đôi lãng mạn đang tay trong tay bước ra. Thậm chí cô nàng thầy bói Yeji còn đang sụt sịt khóc lóc vì bộ phim quá cảm động, tuyên bố từ hôm nay cuộc đời mình sẽ là một bộ phim. Trong khi đó, ở góc nhà vệ sinh, linh hồn của Doanh heo coi như đã bay màu. Cô bé lẩm bẩm trong tuyệt vọng rằng mình chẳng xem được cái gì vì đã ngất ngay từ đầu trận rồi. Sejun và Do Hyun bước đi trong im lặng. Nhạc trưởng thiên tài của chúng ta đang cúi đầu kiểm tra điện thoại, khẽ thở dài vì pin sắp cạn kiệt. Một chi tiết cực kỳ quen thuộc báo hiệu cho những rắc rối thông tin liên lạc sắp tới đây. Do Hyun khẽ liếc nhìn Sejun rồi đột ngột hỏi về Ara. Liệu cô nàng quản lý xinh đẹp ấy vẫn còn đang tránh mặt cậu chứ? Sejun đổ mồ hôi hột, gật đầu thừa nhận. Cậu ngố tàu tự hỏi, dưới góc nhìn của Ara, chuyện này chẳng khác nào việc bị ép phải bày tỏ tình cảm trước bàn dân thiên hạ. Nhưng cậu vẫn hy vọng sự hiểu lầm này sẽ sớm được giải quyết. Thế nhưng, Do Hyun lại dội ngay một gáo nước lạnh, mọi chuyện đã lỡ phơi bày ra rồi, sao cậu không trực tiếp tỏ tình với Ara luôn đi? Nhìn xem, trong đầu Do Hyun lúc này đang tưởng tượng ra cảnh cô em gái Doanh ở nhà đang gầm rú như dã thú trước gương. Ông anh trai này đang muốn đẩy thuyền cho Sejun đi chỗ khác gấp để cứu mạng mình đây mà. Sejun ngơ ngác hỏi lại, chẳng phải trước đây Do Hyun muốn cậu đợi cho đến khi viết xong cuốn short novel của mình sao? Do Hyun đỏ mặt quay đi đầy ngượng ngùng, lẩm bẩm rằng tình thế bây giờ đã trở nên quá nực cười rồi. Thêm nữa, những gì Ara biết cũng chẳng phải là hiểu lầm gì cả. Cậu chàng Sejun khờ khạo cúi đầu suy ngẫm, thấy lời đàn anh nói cũng có lý, nhưng hiện tại mọi chuyện vẫn cứ mơ hồ thế nào ấy. Do Hyun thở dài thườn thượt, một bên là cô em gái Doanh heo hành động nhanh như chớp, một bên là Sejun An chậm chạp như rùa bò trong chuyện tình cảm. Gã tiền đạo mỏ hỗn này chỉ ước gì có thể gom hai bộ não của bọn họ lại rồi chia đôi ra cho vừa lòng thiên hạ. Đột nhiên, những tiếng ồn ào oa oa vang lên cắt ngang dòng suy nghĩ của họ. Trên chiếc thang cuốn giữa trung tâm thương mại, một cảnh tượng vô cùng kỳ quặc đang diễn ra. Do Hyun và đàn anh Ji Yeon đang đứng chắn ngang, tạo thành một bức tường phòng ngự vật lý, hay nói đúng hơn là một lá chắn năng lượng không thể xuyên thủng để bảo vệ Sejun khỏi cô em gái Doanh đang đứng ngay phía sau. Nhìn Doanh kìa, toàn thân cô bé bốc ra sát khí đỏ rực như muốn thiêu rụi cả tòa nhà. Cô bé nghiến răng tự hỏi hai gã ngốc này thực sự không có ý định tránh đường hay sao, hãy đợi đấy, về đến nhà biết tay bà. Ji Yeon và Do Hyun thì trưng ra bộ mặt vô cùng quyết tâm dũng cảm. Bọn họ thầm nghĩ, xin lỗi Doanh, nhưng chúng tôi chọn bảo vệ tình đồng đội, là đồng đội trên sân cỏ. Chúng tôi phải bảo vệ lẫn nhau trước nanh vuốt của ác quỷ. Sejun thì hoàn toàn ngơ ngác, chẳng hiểu hai người này tự dưng giở trứng làm gì. Lúc này, cô nàng thầy bói Yeji bước đi bên cạnh, khẽ quay đầu lại. Có vẻ như cô đang ấp ủ một kế hoạch gì đó và quyết định sẽ là người mở lời trước. Yeji bất ngờ quay sang hỏi Do Hyun và Ji Yeon một câu chí mạng, hai người thực sự không có ý định hẹn hò sao? Vừa nghe thấy thế, hai gã trai độc thân lập tức dựng tóc gáy, trưng ra bộ mặt vô cùng tự mãn. Do Hyun ra vẻ côn ngầu hỏi lại bây giờ á, còn Ji Yeon thì vuốt tóc tự luyến, bảo rằng thật lãng phí nếu vẻ đẹp trai này bị bỏ phí. Bọn họ còn mơ mộng viển vông rằng một khi Wang Jin lọt vào vòng chung kết giải quốc gia, chắc chắn sẽ có hàng tá cô gái xếp hàng dài theo đuổi. Lúc đó tha hồ mà đi tiệc tùng trên du thuyền sang chảnh, đúng là những kẻ độc thân lâu ngày có trí tưởng tượng phong phú đến mức đáng báo động. Nhưng ngay sau đó, Do Hyun lại hắng giọng, bảo rằng hiện tại bọn họ không có thời gian và không thể tập trung vào những chuyện yêu đương nhảm nhí đó được. Ji Yeon bên cạnh cũng đỏ mặt gật gù đồng ý. Yeji thở dài đầy tiếc nuối, thầm nghĩ hai tên này chẳng có chút tế bào lãng mạn nào cả. Cô giải thích rằng mình hỏi vậy là vì có rất nhiều bạn bè của cô đang là fan hâm mộ cuồng nhiệt của hai người. Và bom, Yeji bồi thêm một cú chốt, trong số những người hâm mộ đó, có cả một idol nổi tiếng nữa đấy. Tuinh, đôi tai của hai gã trai lập tức dựng đứng lên như anten bắt sóng. Idol, thần linh ơi, nhìn cái bản mặt quay ngoắt 180 độ của hai thanh niên kìa, đỏ bừng như quả cà chua chín, mắt long lanh đầy trái tim và râu tây bay phấp phới xung quanh, tuyên bố không quan tâm yêu đương lúc nãy bay màu trong một nốt nhạc. Bọn họ lập tức lao vào kẹp cổ Ji Yeon tội nghiệp, ép buộc cậu chàng phải giúp đỡ. Do Hyun hét lên ra lệnh cho Yeji phải đưa ảnh của hai người cho cô nàng idol đó ngay lập tức. Chưa dừng lại ở đó,
Bọn họ còn chỉ tay bắt Ji Yeong phải đưa số điện thoại của người mà cô ấy thích ra. Ji Yeong méo mặt khóc ròng, tự hỏi tại sao mình lại bị kéo vào trò hề này. Do Hyun còn tự tin tuyên bố với đàn anh về thuyết tương đối, rằng thời nay những squid quy ngọt ngào như cậu mới là xu hướng. Ji Yeong cũng không vừa, quay sang mỉa mai rằng dù Do Hyun có đầu thai kiếp sau thì thời đại của cậu ta cũng không bao giờ tới đâu. Yeji đứng bên cạnh chỉ biết hét lên bảo gã có lông mày sâu gióm kia hãy ngậm miệng lại. Cách đó không xa, Sejun và Doanh đang đi dạo. Sejun bật cười khúc khích, bảo rằng hai người kia lúc nãy còn mạnh miệng bảo không quan tâm đến chuyện hẹn hò, hóa ra tất cả chỉ là vì muốn giành chiến thắng trước đối phương mà thôi. Doanh im lặng bước đi bên cạnh, khuôn mặt cúi gằm và đỏ ửng đầy ngượng ngùng. Sejun ngố tàu quay sang hỏi Doanh, thế còn cô thì sao, cô cũng không có hứng thú với việc hẹn hò à? Doanh giật mình, lắp bắp lặp lại câu hỏi. Sejun gãi đầu, cười bảo bản thân cậu thì cũng không rõ nữa. Đúng lúc bầu không khí giữa hai người đang trở nên ngượng ngập thì vị cứu tinh của thế giới xuất hiện. Cô nàng thầy bói Yeji ôm đầu, giả vờ đau đớn kêu lên, ái chà, tớ đột nhiên đau đầu quá, hai cậu có thể đến tiệm thuốc mua giúp tớ ít thuốc được không, chỉ hai cậu đi thôi nhé. Ôi Yeji, cô chính là wingman xuất sắc nhất năm, chiêu thức giả bệnh kinh điển này chưa bao giờ làm chúng ta thất vọng. Sejun hoàn toàn cắn câu, lập tức đồng ý và bảo bọn họ sẽ quay lại ngay. Cậu bắt đầu dòm ngó xung quanh để tìm tiệm thuốc. Yeji đứng phía sau, khẽ nháy mắt và mỉm cười cổ vũ Doanh cố lên. Doanh đỏ mặt, lắp bắp nói lời cảm ơn trong lòng. Kế hoạch riêng tư dành cho hai người chính thức bắt đầu. Trong khi đó, ở một góc khác, Ji Yeong và Do Hyun đang cầm trên tay những tấm ảnh vừa in ra từ buồng chụp ảnh lấy liền. Ji Yeong dầu dĩ bảo sao nhìn tấm nào mặt mình cũng xấu thế này. Do Hyun thì phũ phàng phán một câu xanh dờn, khuôn mặt nguyên bản thì làm sao mà Photoshop cứu nổi. Đột nhiên hai gã sực nhận ra điều gì đó, lập tức quay sang túm cổ Yeji hỏi xem Sejun và Doanh đâu rồi. Yeji trưng ra bộ mặt vô tội, bảo rằng hình như hai người bọn họ có việc bận đột xuất nên đi trước rồi. Hai thanh niên nghe xong liền ngơ ngác như bỏ đội nón. Màn đêm buông xuống trên con phố ẩm thực sầm uất, nơi ánh đèn neon của các nhà hàng Budejiji đang tỏa sáng rực rỡ. Do Hyun đứng ngoài đường, tay cầm điện thoại áp vào tai với vẻ mặt vô cùng bực bội. Đầu dây bên kia chỉ vang lên giọng nói máy móc quen thuộc, thuê bao quý khách vừa gọi hiện không thể liên lạc được. Cậu chàng gầm gừ, tự hỏi tại sao cái tên Sejun kia lại không chịu nhấc máy. Rồi Do Hyun chợt nhớ ra, lúc nãy ở sảnh rạp phim, Sejun có nói là điện thoại của cậu ấy sắp sập nguồn vì hết pin. Gã tiền đạo nóng tính khẽ tặc lưỡi, biết chắc rằng còn cô em gái Doanh thì lại càng không đời nào chịu nghe điện thoại của mình lúc này. Bỗng nhiên, điện thoại của Do Hyun rung lên báo cuộc gọi đến từ Ho Si Củ Mì, biệt danh cậu đặt cho cậu bạn thân Taesik. Do Hyun tự hỏi không biết ông bạn này đã tìm thấy hai đứa kia chưa. Nhưng khi Do Hyun vừa bấm gọi lại thì, oái oăm thay, đầu dây bên kia lại báo bận vì đang nhận một cuộc gọi khác. Do Hyun bắt đầu hoảng loạn thực sự, tự hỏi cái tên Taesik kia đang bận nấu cháo điện thoại với ai vào lúc nước sôi lửa bỏng này. Cảnh tượng chuyển sang Taesik đang chạy thục mạng trên đường, mồ hôi đầm đìa. Cậu chàng đang áp điện thoại vào tai hét lớn, "Được rồi, nghe đây đầu hạt xẻ, anh vừa thấy bọn họ đang ở công viên, anh sẽ gọi cho Do Hyun rồi đến đó ngay." Thì ra Taesik đang gọi cho Do Hyun, nhưng vì cả hai cùng bấm gọi cho nhau ở cùng một thời điểm, nên đường truyền liên tục bị nghẽn. Do Hyun ở đầu bên kia thì tức điên người khi liên tiếp nhận được thông báo thuê bao bận. Cậu gào lên trong lòng, cái tên này thực sự. Màn hình điện thoại của cả hai liên tục hiển thị các cuộc gọi nhỡ chéo nhau. Người này gọi thì người kia bận, người kia gọi thì người này thuê bao. Đúng là một trò đùa dai của số phận, tác giả thực sự rất biết cách hành hạ dây thần kinh của người đọc bằng những màn mít cô đi vào lòng đất thế này. Taesik cuối cùng cũng kiệt sức, ôm đầu khóc ròng giữa phố vì không hiểu sao cả hai lại vô duyên đến mức cứ gọi trùng nhau liên tục như vậy. Ở phía bên kia, Do Hyun cũng đang nghiến răng kèn kẹt. Cậu tự bảo mình phải giữ bình tĩnh, đếm ngược 3 giây rồi mới bấm gọi lại. 1, 2. Nhưng vừa bấm nút gọi thì, bùm, vẫn là cái giọng nói đáng ghét kia, thuê bao quý khách đang bận. Sức chịu đựng của con người có giới hạn nha. Taesik ngửa mặt lên trời gào thét trong tuyệt vọng, a, đồ ngốc kia. Do Hyun ở đằng xa cũng hét trả lại, tôi đang định gọi cho cậu đây, đợi một chút đi. Hai người bọn họ quả thực là cặp bài trùng ăn ý nhất trong khoản tấu hài. Nhưng ngay khi hai tiếng hét vừa dứt, cả hai đột ngột khựng lại. Bọn họ hoàn toàn hóa đá trước cảnh tượng kỳ lạ ngay trước mắt. Bên cạnh một chiếc thùng rác lớn ở ven đường công viên, có một bóng người với mái tóc cam rực rỡ đang ngồi gục đầu ủ rũ trên băng ghế đá. Do Hyun và Taesik rón rén bước lại gần. Bóng người đó khẽ ngẩng đầu lên, để lộ khuôn mặt đỏ bừng, bầm dập và đầy nước mắt. Trời đất ơi, đó chính là coach Jin Gu-gong, huấn luyện viên trưởng đáng kính của đương kim vô địch Hanyang. Nhìn ông chú lúc này trông thảm hại và đáng thương không thể tả, coach Gong lắp bắp bảo hai đứa hãy nghe ông giải thích đã, những gì bọn họ đang thấy thực ra chỉ là. Chưa kịp để ông chú nói hết câu, hai cậu học trò tội nghiệp đã lập tức đồng cảm sâu sắc. Do Hyun và Taesik trưng ra bộ mặt mếu máo, sụt sịt khóc lóc đầy thương cảm, "Thầy ơi, dạo gần đây,
thầy gặp nhiều khó khăn lắm phải không? Bọn họ tự suy diễn rằng chắc thầy đang bị khủng hoảng tài chính nghiêm trọng đến mức phải ra đường ngồi khóc thế này. Tesic còn thề danh dự rằng bọn họ sẽ giữ kín bí mật này và không hé môi cho những đứa khác biết. Coach Gong nghe xong liền câm nín, mặt đỏ bừng vì vừa giận vừa ngượng. Ông chú cáu kỉnh gắt lên bảo bọn họ thôi đi, rồi hỏi tại sao đêm hôm thế này mà hai đứa vẫn còn lảng vảng ngoài đường. Tesic và Do Hyung gãi đầu gãi tai, làm những động tác tạo dáng vô cùng khó đỡ để giải thích rằng đây là chiến dịch bảo vệ cầu thủ chuyên nghiệp. Rồi bọn họ còn nhiệt tình mời coach Gong có muốn đi cùng bọn họ luôn không? Khuôn mặt của vị huấn luyện viên Han Niang lúc này ngập tràn những dấu hỏi chấm to đùng, hoàn toàn cạn lời trước độ ảo tưởng của hai tên nhóc này. Trong khi đó, ở một góc yên tĩnh khác của công viên, Sijun và Doanh đang chậm rãi bước đi bên nhau dưới ánh trăng. Sijun cầm lon nước trên tay, lo lắng hỏi không biết Yeji đã đỡ hơn chưa, vì lúc nãy trông cô ấy có vẻ không được khỏe cho lắm. Doanh khẽ mỉm cười, bảo rằng Yeji đã nhắn tin báo là không cần lo lắng nữa rồi. Doanh giải thích thêm rằng mọi người đều đã ra về trước vì mệt mỏi sau một ngày dài, và cô hy vọng lần sau cả nhóm có thể cùng nhau đi chơi tiếp. Nhưng hãy nhìn ra phía sau hàng rào bụi cây kia xem. Ôi trời đất ơi, một hàng đầu người đang lố nhố rình mò. Từ coach Jin Gu-gong, Do Hyung, Tesic cho đến Yeji nữa. Cả một đội quân thám tử nghiệp dư đang nằm vùng trong bụi rậm để hóng hớt. Doanh khẽ liếc mắt thấy, thầm nghĩ bọn họ thực sự quá lộ liễu và không biết xấu hổ là gì. Coach Gong vừa ăn bắp rang bơ vừa âm thầm quan sát, tò mò tự hỏi liệu có phải cả gia đình heo đều có chung một gen di truyền là cực kỳ thích Sijun An hay không. Hãy nhìn xem, từ cô con gái Doanh quấn quýt Sijun cho đến thằng con trai Do Hyung cũng bám lấy Sijun trên sân cỏ, và thậm chí cả ông bố Gun Heo cũng vô cùng ưu ái huấn luyện cho cậu ta. Đúng là khẩu vị của gia đình này vô cùng độc lạ. Do Hyung bên cạnh nghe thấy liền lườm nguýt hỏi thầy vừa nói cái gì đấy, khiến ông chú phải lập tức lảng tránh bảo không có gì. Quay lại với đôi trẻ, Doanh lấy hết can đảm, quay sang hỏi Sijun, chẳng phải lúc nãy cậu nói có chuyện gì đó muốn nói với cô sao? Sijun lúc này đang ngồi trên ghế đá, ngước nhìn cô với vẻ mặt dịu dàng. Doanh bắt đầu đỏ mặt, lắp bắp chống lảng sang chuyện Sijun gần đây bị chỉ trích khá nhiều vì đoạn video phỏng vấn lần trước. Sijun khẽ mỉm cười bảo chuyện đó cũng không có cách nào khác, nhưng ít nhất nó cũng giúp quảng bá hình ảnh cho câu lạc bộ bóng đá của trường. Doanh lại hỏi thế chị phóng viên đã xin lỗi cậu chưa, vì cô ấy có vẻ là một người khá đặc biệt. Phía sau bụi rậm, hai ông chú trung niên rảnh rỗi Jin Gu-gong và người trợ lý vẫn đang vô cùng tận hưởng vở kịch tình cảm tuổi trẻ này. Coach Gong khẽ cười, hoài niệm về những năm tháng thanh xuân tươi đẹp của mình vào mùa hè năm ấy, nhưng dạo gần đây ông chú lại, trợ lý bên cạnh khẽ cười hỏi thầy có thật sự nghiêm túc không đấy. Và đây rồi, giây phút tỏa sáng rực rỡ nhất của nhân vật chính Sijun An. Cậu quay sang nhìn Doanh với một nụ cười ấm áp, tỏa ra ánh hào quang lấp lánh như một nam thần thực sự. Cậu khẽ nhắc lại chuyện trước đây đàn anh In Trang từng tỏ tình với Doanh đúng không? Doanh nhìn nụ cười của Sijun mà tim đập loạn nhịp, thầm nghĩ liệu sự chân thành của mình có thể chạm đến trái tim cậu chàng hay không. Doanh khẽ nhấp một ngụm nước, lấy hết dũng khí tuyên bố, gần đây cũng có người vừa tỏ tình với tớ, nhưng tớ đã từ chối anh ta vì trong lòng tớ đã có người khác rồi. Sijun, ông hoàng của sự vô tri, kẻ đứng đầu giáo phái ngây thơ, lập tức tò mò hỏi, thật sao, là ai thế? Ôi Sijun ơi, cậu có thể bớt ngốc đi một chút được không hả? Doanh không chần chừ thêm một giây nào nữa. Cô bé quay thẳng người lại, chỉ ngón tay vào chính diện khuôn mặt của Sijun và dõng dạc tuyên bố một từ duy nhất, cậu. Sijun ngơ ngác chớp mắt, vẫn chưa kịp lốt dữ liệu, cười gượng hỏi lại, hở, thật á? Và rồi, sự thật cuối cùng cũng đánh sập hệ thống não bộ của Sijun, cậu chàng hét lên trong kinh hoàng tớ, với khuôn mặt đỏ bừng và mồ hôi tuôn ra như suối. Doanh cúi đầu, khuôn mặt đỏ lựng vì xấu hổ nhưng ánh mắt vô cùng kiên định, khẽ nói, tớ thích cậu, Sijun An, thực sự rất thích cậu. Không phải với tư cách là một người bạn. Oh my god, một cú sút phạt đền trực diện vào thẳng lưới trái tim, boom, trực tiếp từ hàng ghế VIP của hai ông chú say xỉn. Trợ lý Lee ôm hộp bắp rang bơ hét lên trong phấn khích, một cú tấn công bất ngờ đầy ngọt ngào. Huấn luyện viên Jin Gu-gong bên cạnh, mặt đỏ gay vì rượu, cũng gật đầu tán thưởng, ngọt ngào quá, thật may mắn là chúng ta đã mua bắp rang bơ. Trợ lý Lee thậm chí còn không giữ nổi bình tĩnh, chỉ tay thì thầm đầy phấn khích, đồng ý đi mà. Đúng là hai ông chú đáng yêu nhất hệ mặt trời, say xỉn xong liền biến thành fan cuồng của phim tình cảm tuổi teen. Trong khi đó, Do Hyung đứng núp trong bụi rậm thì ôm đầu khóc ròng, thầm nghĩ Sijun cuối cùng cũng bị cô em gái mình tung cú tắc bóng từ phía sau back tackle rồi. Cô nàng Yeji cảm động đến rơi nước mắt, tin chắc rằng mọi chuyện rồi sẽ tiến triển tốt đẹp. Do Hyung bên cạnh thì khẽ liếc nhìn, thầm nghĩ thực ra bản thân mình cũng không muốn nhìn thấy em gái phải chịu tổn thương. Cậu thầm suy ngẫm, tình yêu đơn phương cũng giống như một vết thương vậy. Nếu cứ cố chịu đựng và giấu kín nó quá lâu, vết thương đó sẽ dần thối rữa và để lại những vết sẹo không thể xóa nhòa. Ở phía sau, hai ông chú trung niên say xỉn vẫn đang gật gù tâm đắc, hoàn toàn đồng tình với triết lý sâu sắc này. Trở lại với Sijun,
Cậu chàng lúc này đang rơi vào trạng thái hoảng loạn tột độ, tay chân khua khoáng loạn xạ, lắp bắp tìm cách bỏ trốn. Do Doanh, tự dưng tớ buồn đi vệ sinh quá, tớ phải đi toilet ngay đây. Ôi Sijun, chưa trốn chạy này quê mùa quá rồi đấy. Nhưng ngay khi cậu vừa định quay người bỏ chạy thì, tép, một bàn tay nhỏ nhắn nhưng vô cùng dứt khoát đã chộp lấy cổ tay cậu. Doanh giữ chặt tay Sijun dưới ánh đèn đường lung linh, khẽ cúi đầu thì thầm, đừng đi, đồ ngốc, người muốn chạy trốn khỏi nơi này nhất lúc này. Chính là tớ mới đúng. Thế nên, xin cậu đừng đi. Bầu không khí lúc này trở nên vô cùng lãng mạn và kịch tính dưới bầu trời đêm đầy sao lấp lánh. Doanh khẽ ngước khuôn mặt đẫm lệ và đỏ bừng lên nhìn thẳng vào mắt Sijun, bày tỏ tất cả những tâm tư thầm kín đã chôn giấu bấy lâu nay. Tớ đã thích cậu từ rất lâu rồi, từ lần đầu tiên nhìn thấy cậu cho đến tận bây giờ. Sijun hoàn toàn đứng hình, khuôn mặt đỏ lựng, tim đập thình thịch khi nhìn sâu vào đôi mắt long lanh chứa chan tình cảm của cô bé dưới ánh trăng sáng tỏ. Một lời tỏ tình quá đỗi ngọt ngào và dũng cảm, liệu nhạc trưởng thiên tài của chúng ta sẽ phản ứng ra sao đây? Thế nhưng, sau cơn bộc phát dũng cảm, sự ngượng ngùng lập tức xâm chiếm lấy thiếu nữ. Doanh từ từ buông tay Sijun ra, khẽ cúi đầu xin lỗi. Cô bé bối rối hỏi, có phải lời tỏ tình này quá đột ngột đối với cậu rồi không? Gương mặt Doanh lúc này đã đỏ bừng lên như một quả cà chua chín mọng. Đứng trước sự chân thành của cô bé, Sijun khẽ mỉm cười dịu dàng. Cậu nhẹ nhàng an ủi rằng không sao đâu, vì việc thích một ai đó chưa bao giờ là sai lầm, và tình cảm vốn là thứ mà con người không thể nào tự kiểm soát được. Ôi, nhìn những đóa hoa mộc lan trắng muốt nở rộ phía sau kìa, tác giả quả thực rất biết cách dùng hình ảnh để lãng mạn hóa tâm hồn của nhân vật chính. Nhưng bầu không khí ngôn tình này ngay lập tức bị phá vỡ bởi hai kẻ phá bĩnh đang ngồi trên ghế đá phía sau. Trợ lý Lee và huấn luyện viên trưởng Jin Gu Gong của Hanyang vẫn đang vừa nhai bắp rang bơ vừa xì xầm bàn tán. Trợ lý Lee cam đoan rằng Sijun chắc chắn sẽ đồng ý nhận lời tỏ tình này thôi. Thế nhưng, huấn luyện viên Gong lại gãi đầu thắc mắc, sao giọng của cái thằng nhóc đang tỏ tình nghe giống hệt giọng của Sijun thế nhỉ? Trong khi đó, ở một bụi rậm khác gần đó, Tae-sik đang đổ mồ hôi hột vì lo lắng. Cậu ta rình mò trong bụi cây, nghiến răng bảo không thể để chuyện này tiếp diễn được nữa, họ phải lao ra để ngăn chặn trận đấu này ngay lập tức. Nhưng Do Hyung đã nhanh tay giữ chặt cậu bạn thân lại. Ông anh trai bảo thủ lúc này bỗng tỏ ra trưởng thành một cách lạ kỳ. Do Hyung khuyên Tae-sik hãy bỏ đi, vì dù họ có làm gì đi nữa, cô em gái cứng đầu của cậu chắc chắn cũng sẽ không bao giờ chịu bỏ cuộc đâu. Quay trở lại với đôi trẻ dưới ánh trăng tròn đầy, Sijun khẽ hỏi Doanh đang suy nghĩ điều gì. Cả hai đứng lặng im, khoảng cách giữa họ gần như vô tận trong khoảnh khắc quyết định này. Sijun đỏ mặt, ngập ngừng lên tiếng. Cậu khẽ gọi tên Doanh và bảo rằng cậu cũng coi cô bé là một người vô cùng quan trọng đối với mình. Sáng hôm sau, tại hành lang trường học Wangjin dưới bầu trời xanh ngắt, Doanh heo đang vừa đi vừa nhảy chân sáo, miệng ngân nga hát la la la, cha la la la, với những nốt nhạc hồng bay phấp phới xung quanh. Cô bé trông hạnh phúc đến mức kỳ lạ. Cô bé bất ngờ áp sát mặt vào Do Hyung với vẻ mặt vô cùng đắc ý, tươi cười chào hỏi và bảo rằng thời tiết hôm nay thật đẹp làm sao. Do Hyung đơ mặt ra hỏi, ai đây? Cậu thực sự không nhận ra cô em gái hung dữ của mình nữa rồi. Doanh tiếp tục nhảy chân sáo biến mất cuối hành lang, không quên để lại một câu đầy ẩn ý rằng hôm nay là một ngày tuyệt vời để đi hẹn hò. Đứng ở một góc hành lang, Tae-sik và Do Hyung chỉ biết tròn mắt kinh ngạc, hoàn toàn không hiểu nổi chuyện gì đang xảy ra. Ngay cả cô nàng Arajo đứng cạnh cũng ngơ ngác không kém. Nhưng cuộc vui ngắn chẳng tày gang. Ngay lúc đó, hai bạn học đi ngang qua đang buôn chuyện loáng thoáng với nhau. Hả, thật á, cậu ấy không mua cho An Sa-jun à? Đôi tai đang yêu mù quáng của Doanh lập tức dựng đứng lên, từ An Sa-jun không mua cho lọt vào tai cô bé bỗng bị bộ não tự động VSUB và bẻ lái cực gắt thành An Si-jun. Ôi trời đất ơi, đúng là sức mạnh của kẻ si tình, nghe tiếng gió thổi cũng ra tên người yêu. Cái tên ấy vừa vang lên như một tia sét đánh ngang tai, lập tức kéo linh hồn Doanh quay ngoắt về ký ức đau thương đêm qua ở công viên. Si-jun An đã nhẹ nhàng dội một gáo nước lạnh buốt giá. Doanh, tớ cũng coi cậu là một người vô cùng quan trọng, nhưng tớ chưa từng nghĩ chúng ta sẽ hơn mức bạn bè. Và thế là, từ không mua cho An Sa-jun, đồng âm với An Si-jun đã khiến cô bé sụp đổ hoàn toàn. Doanh khóc thét lên trong đau đớn. Tại sao lại là An Si-jun? Không mua, không thể không mua, không phải An Si-jun, được sao? Một pha chơi chữ giờ khóc giờ cười khiến cô bé hoàn toàn hóa đá crack ngay giữa hành lang trường học. Nhìn thấy cô em gái đang vui vẻ bỗng chốc hóa đá rồi khóc lóc thảm thiết, Tae-sik chỉ biết ái ngại hỏi Do Hyung xem tên ngốc kia có phải là bạn trai cũ của cô bé hay không. Do Hyung run rẩy bảo bản thân cậu cũng chưa từng nằm mơ thấy cảnh tượng kinh hoàng này, không ngờ Doanh lại thể hiện sự điên rồ của mình đến mức đó. Tae-sik thắc mắc sao cô bé không lao vào đấm bọn họ như mọi khi nhỉ. Arajo đứng bên cạnh dịu dàng dỗ dành Doanh, bảo rằng không sao đâu, chuyện này không phải bây giờ, nhưng chắc chắn một ngày nào đó. Trong phòng tập thể hình của câu lạc bộ, tiếng kim loại va chạm loảng xoảng vang lên dồn dập. Huấn luyện viên Ian của chúng ta đang thực hiện cú đẩy tạ với khối lượng khổng lồ. Đúng lúc đó,
Huyền thoại bóng đá thế giới Gun Heo, bố của Do Hyun và Doanh, gọi điện đến. Ông chú lực lưỡng này cầu giàu bảo mình cảm thấy có gì đó rất kỳ lạ kể từ khi Ian đến đây nhờ vả. Gun Heo nhắc nhở Ian rằng vị senior U này thừa biết ông là người ghét dạy học cho người khác đến mức nào. Nhưng Gun Heo khẽ thở dài, bảo rằng dù sao thì mình cũng đã dạy cho thằng nhóc Sejun một chút ít võ công rồi. Ít nhất thì giờ đây cậu ta cũng đủ sức để cảm nhận được tốc độ của một vận động viên đẳng cấp thế giới. Người bình thường chắc chắn sẽ bị cậu ta vượt mặt dễ dàng. Một hình ảnh Sejun An lướt đi trên sân cỏ như một cơn gió hiện lên đầy kiêu hãnh. Gun Heo gật đầu thừa nhận Sejun thực sự là một viên ngọc thô vô cùng tài năng. Tùy thuộc vào tốc độ phát triển, cậu ta có thể chơi tốt ở mọi vị trí trên sân cỏ. Ông chú huyền thoại của Liverpool thậm chí còn cười đầy ẩn ý, bảo rằng nếu Sejun thể hiện tốt, biết đâu ông sẽ gả con gái Doanh cho cậu ta và nhận cậu ta làm con rể luôn, nhưng rồi ông lại tặc lưỡi bảo chuyện này có vẻ hơi vội vàng quá. Ian nghe xong liền mỉa mai, bảo rằng nếu Sejun học theo phong cách chơi bóng của Gun Heo thì thật là một sự xấu hổ cho bóng đá đẹp. Gun Heo lập tức nổi cáu, bảo họ nên cân nhắc kỹ rủi ro đó. Dù sao thì thằng nhóc Sejun cũng đã được một nhân vật tầm cỡ chỉ dạy cơ mà. Ian càu nhàu, tự hỏi làm gì có ai trên đời này lại đi thuê một cầu thủ đẳng cấp thế giới làm gia sư với mức giá rẻ mạt chỉ có 20.000 won một giờ như ông chứ. Hóa ra Ian đã dùng số tiền tiêu vặt bèo bọt để dụ dỗ huyền thoại bóng đá huấn luyện cho học trò cưng của mình. Đúng là gã cáo già thực dụng không ai bằng. Ian khẽ thở dài, bảo rằng nói chuyện với Gun Heo quả thực vô cùng tốn calo. Gun Heo cười bảo chuyện phát triển bản thân là việc Sejun phải tự mình giải quyết. Thêm nữa, cậu ta đã có một người thầy giỏi như Ian bên cạnh rồi còn gì. Ông chú tò mò không biết năng lực của Sejun đã tiến bộ đến đâu và tuyên bố sẽ trực tiếp đến dự khán trận đấu cuối cùng của mùa giải. Ian lập tức đổ mồ hôi hột, khuyên gã bạn thân đừng có tò mò quá đà, tốt nhất là hãy tự đi mà lo liệu chuyện gia đình của mình trước đi. Gun Heo tức giận gầm rú qua điện thoại, bảo rằng ngay cả Ian cũng cảm thấy không thoải mái khi phải đối phó với một thằng nhóc có tính cách quái dị giống hệt cậu ta đúng không? Gun Heo gắt lên bảo Ian hãy im lặng đi, lo mà dạy dỗ Sejun trước khi nói chuyện tiếp với ông. Cúp máy xong, Gun Heo khẽ thở dài đầy ngao ngán của một người cha. Ông tự hỏi không biết thằng con trai Do Hyun lại vừa gây ra rắc rối gì nữa, cái thằng nhóc đó đôi khi trông chẳng khác nào một kẻ tâm thần. Chuyển cảnh sang phân cảnh vô cùng hài hước vào buổi sáng hôm sau. Trời đất ơi, hãy nhìn vào chiếc giường này xem, trên chiếc giường đôi ấm áp, trợ lý Lee và huấn luyện viên Jin Gu Gong của Han Yang đang nằm quay lưng lại với nhau dưới cùng một tấm chăn. Bầu không khí ngượng ngùng căng găng, bao trùm lấy cả căn phòng, hai ông chú sau một đêm say xỉn bê bết giờ đang rơi vào trạng thái tuyệt vọng, chỉ biết nhắm chặt mắt giả vờ ngủ để tránh phải đối mặt với thực tế phũ phàng. Trợ lý Lee khóc ròng trong lòng, hối hận vì đã không nghe lời khuyên của Ian để về nhà sớm, và tự trách sao đêm qua hai người họ lại uống nhiều đến thế, đúng là một tai nạn tình cảm, à không, tai nạn bia rượu nhớ đời của hai đối thủ chiến thuật. Quay lại với cuộc gọi của Gun Heo, ông chú nghiêm nghị nhắc nhở Ian hãy giữ bí mật chuyện ông huấn luyện Sejun, khi nào thời cơ chín muồi, chính ông sẽ tự mình nói cho cậu ta biết. Ian bảo mình chẳng thèm quan tâm đến chuyện đó, bảo Gun Heo hãy tự đi mà giải quyết. Nhưng rồi, Ian bất ngờ bồi thêm một cú chốt hạ, mà này, chuyện về cô con gái Doanh của cậu ấy. Hôm qua cô bé vừa tỏ tình với Sejun An xong. Bùng, Gun Heo lập tức hóa thú, lửa giận bùng cháy trong mắt, ông chú gầm lên kinh hoàng, "C, cậu nói cái gì cơ, con gái tôi, nhưng làm sao cậu lại biết chuyện đó?" Ian thản nhiên trả lời rằng Sejun đã từ chối cô bé rồi. Gun Heo đứng hình mất vài giây, mồ hôi tuôn rơi, lắp bắp bảo Ian đừng nói cho ông biết kết quả nữa. Nhưng ngay sau đó, bản tính bảo vệ con gái của người cha lập tức bùng nổ dữ dội, Gun Heo gào thét điên cuồng qua điện thoại, "Cái tên xích kia, tôi đã bảo cậu đừng nói cho tôi biết rồi cơ mà con gái tôi thì có gì không tốt hả? Sao nó lại dám từ chối con bé?" Ngọn lửa giận dữ bùng cháy dữ dội trong mắt Gun Heo, ông chú nghiến răng kèn kẹt, gầm gừ tên của Sejun An. Ước mơ xây dựng một gia tộc bóng đá ưu tú của ông đã bị thằng nhóc đó dập tắt không thương tiếc, ông chú tuyên bố Sejun đã dám lấy oán báo ân và cuộc chiến này chỉ mới bắt đầu thôi. Trong khi đó, Sejun đang chậm rãi bước đi trên con phố yên tĩnh. Cậu lo lắng tự hỏi không biết Doanh hiện tại có ổn không và hy vọng cô bé không bị tổn thương vì lời từ chối của mình. Cậu đi đến ngã ba đường, nơi có biển chỉ dẫn một hướng về nhà Doanh, một hướng về nhà Arazo. Sejun thầm nghĩ, việc đối mặt với cả Doanh và Ara vào lúc này quả thực vô cùng gượng gạo. Cậu chỉ muốn nhanh chóng gửi lại tập tài liệu này rồi rời đi thật nhanh để tránh rắc rối. Cậu tiến lại gần cánh cổng của một ngôi biệt thự sang trọng và khẽ đẩy cửa bước vào. Nhưng ngay khi cánh cổng vừa mở ra, Sejun lập tức đứng hình, đôi mắt cậu trợn ngược lên vì kinh hoàng. Đứng ngay trước mặt cậu lúc này là nhà văn Jo, author Jo, bố ruột của Arazo. Sejun ngồi khép nép trên chiếc ghế sofa trong phòng khách sang trọng, toàn thân run rẩy như cầy sấy. Cậu thầm nghĩ, từ trước đến nay vị tác giả nổi tiếng này chưa từng chủ động nói chuyện với cậu lấy một lần. Liệu có phải ông ấy cuối cùng cũng chịu công nhận tài năng viết lách của cậu và muốn nhận cậu làm học trò hay không?
Thế nhưng, nhìn vào luồng hắc khí đầy sát khí đang cuồn cuộn bốc lên xung quanh nhà văn Jo kìa, giấc mơ văn chương của Sejun ngay lập tức bị bóp nghẹt bởi một thực tế vô cùng tàn khốc. Nhà văn Jo khẽ đẩy gọng kính, lạnh lùng bảo Ara hôm nay bận đi học thêm nên sẽ về trễ. Sejun chỉ biết cười gượng gạo gật đầu đồng ý. Bầu không khí bỗng chốc trở nên vô cùng ngột ngạt. Nhà văn Jo nhìn Sejun với ánh mắt sắc như dao cạo, gặng hỏi tại sao Sejun lại nắm rõ lịch trình sinh hoạt của con gái ông đến thế. Luồng sát khí đen kịt gu bốc lên ngày một dữ dội. Kính của nhà văn Jo lóe lên tia lửa giận dữ, ông gằn giọng tuyên bố mọi nghi ngờ của ông bấy lâu nay quả thực không sai. Sejun đã dám lấy oán báo ân, ông thẳng thừng chất vấn xem rốt cuộc Sejun đã làm những trò gì với con gái Ara của ông rồi. Sejun hoảng loạn tột độ, lắp bắp giải thích rằng bác đã hoàn toàn hiểu lầm chuyện gì đó rồi. Thế nhưng, nhà văn Jo lập tức đập bàn quát lớn, hiểu lầm cái gì chứ? Sejun đã tự ý bày tỏ tình cảm với Ara trước công chúng thông qua đoạn video phỏng vấn gây bão mạng xã hội kia, giờ lại còn lén lút hẹn hò bí mật với con gái ông, thế mà vẫn dám mở miệng bảo đó là hiểu lầm sao? Nhà văn Jo tiếp tục mắng mỏ, bảo rằng dạo gần đây ngày nào Ara cũng chỉ chăm chăm nhìn vào bức ảnh của Sejun mà thôi. Sejun nghe xong liền toát mồ hôi hột, nhận ra mọi tin đồn trong trường đã bị bóp méo đến mức không thể cứu vãn nổi nữa rồi. Vị phụ huynh nghiêm khắc kia tuyên bố tất cả chỉ là những lời biện hộ vô nghĩa. Ngay từ đầu Sejun đã cố tình tiếp cận ông chỉ vì muốn lợi dụng để có cơ hội cướp đi cô con gái bảo bối của ông mà thôi. Bị dồn vào chân tường, nhạc trưởng thiên tài của chúng ta cuối cùng đã mất đi sự bình tĩnh thường ngày. Cậu đứng phắt dậy, mặt đỏ bừng, hét lớn lên trong sự tuyệt vọng. Cháu không hề có ý đò đó, cháu thực sự muốn học hỏi kinh nghiệm viết lách từ bác, và cháu thực sự vô cùng chân thành thích chị Ara. Ông hực, một cú tự hủy đi vào lịch sử của Sejun An, cậu chàng đã vô tình thực hiện cú tỏ tình trực diện, hoành tráng nhất ngay trước mặt bố vợ tương lai và chính chủ Ara Jo đang đứng ngay cửa. Ara Jo đứng chết lặng ở lối vào, toàn bộ gương mặt đỏ bừng lên như núi lửa phun trào trước lời tỏ tình chấn động của cậu em khóa dưới, một cái kết không thể nào kịch tính và ngọt ngào hơn cho chàng trai vô tri của chúng ta. Tâm hồn thiếu nữ của Ara lập tức bay bổng. Cô bé thầm nghĩ, hóa ra Sejun thực sự vì cô mà dấn thân vào thế giới bóng đá đầy gian khổ hay sao? Một thước phim quá khứ tươi đẹp hiện lên trong tâm trí Ara. Cho đến tận bây giờ, ngay cả khi cậu ấy không thực sự thích môn thể thao này, cậu ấy vẫn chạy hết mình trên sân cỏ, tất cả chỉ vì muốn đuổi theo bóng dáng của cô. Thật là một kịch bản lãng mạn khiến trái tim của bất kỳ cô gái nào cũng phải tan chảy. Thế nhưng, thực tế phũ phàng lập tức kéo họ trở lại. Nhà văn Do ôm đầu đầy bất lực trước sự trơ trẽn của thằng nhóc trước mặt, mắng cậu ta vừa xảo quyệt lại còn dám mặt dày khoe mẽ tình cảm ngay trước mặt ông. Sejun hoảng loạn xua tay cầu xin thầy hãy bình tĩnh và lắng nghe cậu giải thích thêm một chút thôi. Cậu hứa sẽ kể cho ông nghe không sót một chi tiết nào về lý do thực sự khiến cậu bắt đầu chơi bóng đá và hành trình cậu tìm kiếm đến ngôi nhà của nhà văn Jo ra sao. Tất cả bắt đầu từ cuốn sách mang tên Lời tự tình của chàng và nàng do chính tác giả Jo Tae Ho chấp bút. Sejun đã đọc nó và bị lay động sâu sắc. Ký ức hiện về cảnh hai người gặp nhau lần đầu trong thư viện trường khi Ara đang cố với lấy một cuốn sách trên cao. Cho đến cả hình ảnh Do Hyung Heo ngồi bệt dưới đất với bông hoa hướng dương héo úa trên đầu đầy tấu hài, và cả những giọt mồ hôi của Sejun trên sân cỏ trong màu áo Wangjin. Trở lại với hiện tại, nhà văn Do trầm ngâm suy nghĩ trong im lặng. Sejun vội vàng đính chính rằng thầy đã hiểu lầm rồi, mối quan hệ giữa cậu và Ara tuyệt đối không phải là hẹn hò bí mật như lời đồn đâu. Nhưng vị phụ huynh thông thái này lập tức đưa ra một lập luận suy đoán vô cùng sắc bén. Ông đẩy gọng kính, bảo rằng nếu hai đứa thực sự không hẹn hò thì điều đó có nghĩa là bây giờ ngay cả con gái Ara của ông cũng đang bị cái thằng nhóc này quyến rũ và thu hút mất rồi. Bố! Ara Do đỏ mặt hét lên cắt ngang lời bố. Du dung, một tiếng sấm sét vô hình đánh ngang qua phòng khách, hai người đàn ông giật bắn mình nhìn về phía cửa. Nhà văn Do lắp bắp hỏi Ara đã đứng đó từ khi nào và sao giờ này con vẫn chưa đi học. Không thể chịu nổi sự tra tấn tâm lý này nữa, Ara đỏ mặt hét lên bảo bố hãy dừng lại đi, người cô thích hoàn toàn không phải là Sejun đâu. Sejun nghe xong liền bất động, mắt trợn ngược trắng dã vì sốc. Ủa, vậy ra mình bị từ chối công khai ngay trước mặt phụ huynh luôn hả? Nhà văn Do cũng ngơ ngác hỏi lại, nếu không phải Sejun thì tại sao suốt ngày con cứ nhìn vào ảnh của cậu ta? Không để bố kịp úp sọt thêm câu nào, Ara lập tức lao tới nắm chặt lấy cổ tay Sejun DLMCốc. Cô bé lôi xềnh xệch Sejun chạy trốn ra ngoài cổng sen, hét lên bảo đi thôi Sejun. Để lại ông bố nhà văn Do đứng trơ trọi giữa phòng khách, mồ hôi hột tuôn rơi đầy hoang mang. Ông chú lẩm bẩm tự hỏi, vậy không lẽ chắc không phải là thằng nhóc Do Hyung điên rồ kia đâu nhỉ? Không phải đúng không con gái ơi? Ôi trời đất ơi, trí tưởng tượng của các ông bố quả thực là không có giới hạn. Cảnh tượng chuyển sang công viên yên tĩnh. Sejun và Ara ngồi bên cạnh đài phun nước dưới bầu trời xanh ngắt, bầu không khí ngượng ngùng bao trùm lấy cả hai. Ara khẽ cúi đầu xin lỗi Sejun vì tính cách nóng nảy và những lời buộc tội kỳ quặc của bố mình đã làm cậu ngạc nhiên. Sejun gãi đầu cười xòa, bảo không có gì đâu, cậu hoàn toàn hiểu và thông cảm cho tâm trạng lo lắng của một người cha mà.
Nhưng rồi, Sejun ngập ngừng liếc nhìn cô nàng. Cậu ngố tàu hỏi, có phải lúc nãy Ara đã nghe thấy toàn bộ cuộc trò chuyện của hai bố con rồi không? Ara khẽ gật đầu đầy ngượng ngùng. Trong lòng Sejun lúc này bỗng dấy lên một nỗi buồn man mác. Cậu thầm nghĩ, hóa ra mọi chuyện là như vậy, Ara thực sự đã có người thầm thích rồi, thế mà bấy lâu nay cậu lại hoàn toàn không biết gì cả. Nhưng ngay lúc đó, Ara khẽ đỏ mặt thú nhận, lúc nãy mình nói dối đó, chuyện mình có người mình thích ấy. Cô bé giải thích rằng nếu lúc đó không nói như vậy thì chắc chắn không thể xử lý nổi tình huống rắc rối trước mặt bố cô. Ara bảo Sejun đừng lo lắng về bản thảo cuốn sách của cậu nữa, bố cô tuy nghiêm khắc nhưng một khi đã liên quan đến công việc viết lách, ông luôn cực kỳ nghiêm túc và chắc chắn sẽ đích thân xem xét cẩn thận. Cô bé khẽ cúi đầu, đỏ mặt xin lỗi vì đã tránh mặt Sejun suốt thời gian qua, tất cả chỉ là vì cô quá bất ngờ và bối rối sau những tin đồn mà thôi. Ara khẽ ngước mắt nhìn Sejun đầy trìu mến, nếu cậu thấy được thì, cậu có thể cho mình thêm một chút thời gian được chứ? Ôi, một lời hẹn ước vô cùng ngọt ngào. Cảnh tượng chuyển sang ga tàu điện Wangjin nhộn nhịp, cả đội bóng đang chuẩn bị lên đường cho chuyến đi MT, Membership Training, kết hợp huấn luyện dã ngoại. Thế nhưng, thủ môn tóc đỏ Ujin của chúng ta lại đang trưng ra bộ mặt vô cùng ngán ngẩm. Cậu đeo ba lô trên vai, khẽ cằn nhằn với vẻ mặt đầy lo lắng, tự hỏi sao chuyến đi này lại kỳ lạ đến thế. Không phải đi du lịch, cũng chẳng giống đi huấn luyện dã ngoại thông thường, nhìn cứ như một chuyến đi chia tay giải tán đội bóng vậy. Cậu bạn thân Taesik đứng bên cạnh nghe thấy thế liền cười hùa theo, trêu chọc hỏi có phải huấn luyện viên Ian cũng đang có ý định bỏ trốn để quỵt nợ luôn rồi không? Đội trưởng Nam Ju-min lập tức quay đầu lại chấn chỉnh đàn em, nghiêm giọng bảo họ đừng có suy nghĩ linh tinh nữa. Lịch trình này thực chất đã được ban huấn luyện lên kế hoạch chi tiết từ trước rồi, chỉ là do một số biến cố nên bị rời lại đến tận bây giờ mà thôi. Ujin vẫn chưa chịu thôi ấm ức, tiếp tục cằn nhằn hỏi tại sao huấn luyện viên lại phải kéo cậu vào chuyến đi dã ngoại đúng lúc nước sôi lửa bỏng thế này. Ý đồ kéo cả đội đi để ép cải thiện teamwork của thầy quả thực là lộ liễu đến mức không thể chấp nhận được. Chàng thủ môn tóc đỏ mỉa mai hỏi, làm thế này thì tinh thần đồng đội của cái tập thể vốn đang rạn nứt này có thể cải thiện ngay trong một sớm một chiều được chắc. Đúng lúc đó, Sejun An bước ngang qua với vẻ mặt thất thần như người mất hồn. Do Hyung giật mình hét lên hỏi cậu ta có chuyện gì thế kia. Hóa ra tin tức Sejun bị bố của Ara do bắt quả tang và tra hỏi tại trận đã bị dò dỉ. Do Hyung khoác vai Sejun hỏi han, tò mò rốt cuộc chuyện tình cảm của hai người đã tiến triển đến đâu rồi, và có phải Ara cũng đã thừa nhận có tình cảm với cậu đúng không? Sejun chỉ biết gãi đầu bất lực, bảo bản thân cậu cũng không biết nữa, cô ấy bảo cần thêm thời gian để suy nghĩ. Do Hyung lập tức bĩu môi chê bai Sejun đúng là tuyển thủ gà nhất hệ mặt trời trong chuyện yêu đương, có mỗi việc tỏ tình mà cũng dây dưa mãi không xong. Taesik rón rén bước lại gần hỏi Sejun xem Doanh hiện tại thế nào rồi, sau cú sốc bị từ chối phũ phàng đêm qua thì cô bé đã đỡ hơn chút nào chưa? Vừa nghe nhắc đến Doanh, cả Do Hyung và Taesik lập tức biến thành hai chibi khóc ròng thảm thiết. Bọn họ mếu máo bảo dạo này hai đứa phải dọn vào ký túc xá trường ở tạm và hỏi Sejun có biết tại sao không. Ôi, sau vụ bị friendzone, cô nàng Doanh chắc chắn đã biến ngôi nhà thành địa ngục trần gian để trút giận lên đầu hai kẻ tội nghiệp này rồi. Sejun đổ mồ hôi hột, vội vàng xin lỗi và bảo mình sẽ không hỏi thêm gì nữa. Taesik sụt sịt bảo không sao, cậu đã đoán trước được kết cục này rồi. Nhưng cậu bạn thân vẫn tò mò hỏi, liệu Doanh thực sự không có chút cơ hội nào sao, dù chỉ là 1%. Sejun chỉ biết đỏ mặt lắp bắp mắng Taesik đang nói nhảm cái gì thế. Lúc này, tiếng loa thông báo trên tàu vang lên rục rã, mọi người nhanh chóng ổn định chỗ ngồi, đảm bảo không ai bị bỏ lại phía sau. Bên trong khoang tàu, trợ lý Lee đang ôm đầu ho khan khù khụ, đầy mệt mỏi. Trong vị chiến lược gia cáo già lúc này như già đi tận 10 tuổi, đám học trò lo lắng hỏi thầy có sao không. Chuyến tàu Wangjin bắt đầu chuyển bánh, lao vút đi trên đường ray. Trợ lý Lee nhìn Ian với ánh mắt đầy bất lực, tự hỏi không biết ông thầy này rốt cuộc đang ấp ủ âm mưu gì trong đầu. Trong suy nghĩ của Ian, những người ngay từ đầu đã không hợp nhau thì đằng nào cũng không thể hòa hợp được. Ý của thầy là đang muốn nói đến cặp đôi khắc khẩu Do Hyung và Jaehyun Wang đấy. Bên trong cabin, Jaehyun Wang với mái tóc xanh đang bị kẹp chặt giữa hai đồng đội vạm vỡ. Cậu chàng khó chịu gắt lên bảo họ hãy khép cái chân lại dùng cái, chật chội muốn chết đi được. Nhưng Jaehyun khẽ thì thầm với bạn bên cạnh, bảo rằng dù sao bên họ vẫn còn dễ thở hơn cái góc đối diện kia nhiều. Bên phía dãy ghế bên trái, ngồi cạnh nhau là cặp đôi oan gia ngõ hẻm, hai ngòi nổ đang xung khắc dữ dội nhất trên hàng công Wangjin. Tiền đạo Do Hyung heo với gương mặt cau có và tiền vệ kiến thiết Jaehyun Wang đang khoanh tay, ngoảnh mặt đi chỗ khác với vẻ đầy bất mãn. Và ngồi trực diện đối diện với họ ở dãy ghế bên phải chính là nhạc trưởng thiên tài Sejun An đang đổ mồ hôi hột vì căng thẳng, cùng người đàn anh thủ lĩnh điềm đạm Nam Ju-min đang khẽ thở dài đầy ái ngại. Đội trưởng Nam Ju-min khẽ liếc nhìn Sejun, thì thầm bảo rằng dường như vai trò làm trọng tài và chất bôi trơn của hai chúng ta trên chuyến tàu này có vẻ khá nặng nề đấy nhỉ. Nhưng cậu phải công nhận rằng, cậu rất nể phục ý đồ thao túng chiến lý vô cùng rõ ràng này của huấn luyện viên Ian, bằng cách ép hai kẻ thù ngồi sát sạt vào nhau và để hai bộ não hòa giải ngồi đối diện.
Ian đang muốn dùng áp lực tâm lý cưỡng ép họ phải tự hòa giải trước trận đại chiến. Thế nhưng, bầu không khí im lặng đầy thù địch giữa bốn người bọn họ thực sự là một màn tra tấn tinh thần cực hạn. Do Hyun lừng nguýt đầy sát khí, Ja Hyun tỏa ra luồng hàn khí lạnh buốt, khiến Si Jun ngồi đối diện chỉ biết cúi đầu nín thở, không dám ho he một lời. Đàn anh Nam Ju Min khẽ xoa thái dương đầy mệt mỏi, bất lực thì thầm với Si Jun rằng, hình như tàu mới chỉ xuất phát chưa đầy 5 phút, nhưng cậu có cảm giác như cả hai đã phải chịu đựng màn tra tấn này suốt 50 phút đồng hồ rồi vậy. Si Jun An khẽ nuốt nước bọt, thầm tự nhủ trong lòng rằng đây chắc chắn sẽ là một chuyến dã ngoại dài và ngột ngạt hơn cậu tưởng rất nhiều. Chuyến tàu Wangjin cứ thế lao vút đi trong bầu không khí ngột ngạt đến nghẹt thở. Chuyển cảnh sang trường trung học Hanyang, đối thủ sinh tử tiếp theo. Tại sân tập hoành tráng của đương kim vô địch Hanyang, các cầu thủ đang thực hiện các bài tập khởi động vô cùng nghiêm túc và kỷ luật dưới sự hô hào dồn dập. Peo, quái vật cấp S bóng đan Iuk tung ra một cú sút với lực chân kinh hoàng, trái bóng xé gió lao vút đi và găm thẳng vào góc lưới trước sự bất lực của thủ môn dự bị. Đàn anh Jung Kyu đứng ngoài đường biên khẽ tặc lưỡi, bảo rằng cứ tập luyện với cường độ hủy diệt thế này thì đám trẻ sẽ kiệt sức mà chết mất thôi. Trung Sin đứng bên cạnh cười bảo chính cái gã quái vật bóng đan Iuk đang tự mình làm quá lên đấy chứ. Gã quái vật của Hanyang, Jun Ho vẫn luôn ghét cay ghét đắng Nam Tae-in, hắn thầm nghĩ, dù cho Hanyang có mạnh đến đâu, thì việc đối đầu với Wangjin vào ngày hôm đó cũng không phải là thử thách dễ dàng gì đâu. Bóng đan Iuk khẽ lau mồ hôi, nở một nụ cười đầy ngạo nghễ thách thức. Cậu ta tự tin tuyên bố hãy chờ đấy, cậu ta sẽ tiêu diệt Wangjin dễ dàng như trở bàn tay. Sát khí bừng bừng của các cầu thủ chủ chốt Hanyang đang ở đỉnh cao phong độ thể trạng. Bọn họ thầm tiếc nuối khi trận đấu sắp tới với Wangjin lại không phải là trận chung kết của giải đấu. Trong khi đó, vị trợ lý lo lắng hỏi huấn luyện viên Jin Gu-gong có sao không, vì hôm nay trông thầy như già đi tận 10 tuổi sau những toan tính chiến thuật. Huấn luyện viên Gong khẽ xoa đầu mệt mỏi, bảo mình không sao. Ông quay sang hỏi xem tài liệu về đối thủ Wangjin đã được sắp xếp xong chưa. Vị trợ lý báo cáo rằng tài liệu không có nhiều và thắc mắc tại sao họ phải tốn quá nhiều công sức vào Wangjin khi mà Hanyang đã chắc suất đi tiếp vào vòng trong. Lẽ ra họ nên tập trung chuẩn bị cho giải đấu toàn quốc mới phải chứ. Đôi mắt của huấn luyện viên Jin Gu-gong bỗng sắc lẹm sau gọng kính, ông nghiêm giọng tuyên bố, việc chắc suất vào vòng trong chẳng có nghĩa lý gì đối với Hanyang cả. Triết lý của Hanyang là phải trải nghiệm nhiều chiến thắng nhất có thể cho đến tận khoảnh khắc nâng cao chiếc cúp vô địch, đó mới là giá trị tối thượng mà họ xây dựng bấy lâu nay. Thế nhưng, Gong thừa biết Wangjin lúc này đã kiệt sức sau trận hòa quả cảm thiếu người ở vòng đấu trước. Hơn nữa, những mâu thuẫn nội bộ gay gắt giữa các cầu thủ chủ chốt của Wangjin cũng đã được ban huấn luyện Hanyang thu thập và xác nhận. Trong trường hợp xấu nhất đó, liệu một Wangjin rạn nứt có thể đối đầu ngang ngửa với một Hanyang hùng mạnh của họ hay không? Gong khẽ trầm ngâm, nhớ lại thời điểm trước khi giải đấu khu vực bắt đầu, quả thực không ai có thể ngờ một Wangjin yếu ớt lại có thể vươn lên vị trí thứ 3 bảng đấu như hiện tại. Nhìn sang góc xe, trợ lý Lee của Wangjin đang gối đầu ngủ ngon lành trên vai huấn luyện viên Ian. Đúng là Wangjin là đội bóng chứa đựng nhiều biến số và biến động khó lường nhất ở bảng G này. Huấn luyện viên Jin Gu-gong khẽ nheo mắt nhìn ra ngoài cửa sổ, thầm nghĩ dù chỉ trong một thời gian ngắn ngủi, cũng không một ai có thể đoán trước được đội bóng của Ian sẽ lột xác và thay đổi đáng sợ như thế nào. Một ánh mắt đầy sát khí chiến đấu của nhạc trưởng thiên tài Si Jun An hiện lên đầy thách thức. Hãy nhìn xem, sóng biển tung bọt trắng xóa blast, tiếng mòng biển kêu vang trời và bãi cát vàng trải dài vô tận hiện ra trước mắt. Chúng ta đã chính thức đặt chân đến bãi biển mùa hè rực rỡ. Trợ lý Lee của Wangjin là người đầu tiên bung xõa, cậu chàng cởi trần, đeo kính râm đen ngầu, dang rộng hai tay hét lớn chào đón bãi biển mùa hè. Nhìn thấy cảnh tượng này, cơn mệt mỏi của cả đội bỗng chốc tan biến sạch sẽ. Đúng là không một ai trên đời này có thể cưỡng lại sức hút của biển cả. Trợ lý Lee khẽ đẩy gọng kính, bảo đám học trò rằng dù trước mắt vẫn còn trận đại chiến sinh tử với Hanyang, nhưng hôm nay tất cả hãy cứ chơi đùa thật tự do đi. Chàng thủ môn Ujin khẽ nhúng chân xuống nước kêu lạnh, còn Tae-sik thì hào hứng bảo đã đến đây rồi thì cứ xõa thôi. Và thế là trợ lý Lee tuyên bố không nói nhiều nữa, kích hoạt chế độ bung lụa. Các chàng trai lao ra biển đi. Đám học trò lập tức hú hét lao đi như những mũi tên. Nạn nhân đầu tiên không ai khác chính là Si Jun An tội nghiệp. Do Hyung và Tae-sik lập tức khiêng bổng cậu chàng lên, cười khoái trá đòi ném cậu xuống biển. Si Jun chỉ biết hét lên a a rồi bị ném thẳng xuống dòng nước mát lạnh. Cả đội Wangjin bắt đầu chơi trò tạt nước và rượt đuổi nhau vô cùng nhộn nhịp. Đến lượt đàn anh Ji Yeong kìa, bắt lấy anh ấy. Bọn họ cười đùa như những đứa trẻ, quên hết mọi áp lực của giải đấu trước mắt. Nhưng khoan đã, hãy nhìn sang góc bên kia bãi biển xem. Đội trưởng Nam Du Min vừa cởi áo bước ra, để lộ một thân hình vạm vỡ với cơ bụng 8 múi chuẩn không cần chỉnh. Đám con gái đi ngang qua chỉ biết ôm mặt đỏ bừng, whispering trầm trồ trước body cực phẩm của người đàn anh khóa trên. Thậm chí, Si Jun An còn được hưởng đặc quyền ngồi dưới bóng râm của chiếc ô tự nhiên Nam Du Min. Chàng tân binh thầm nghĩ, đàn anh của mình to lớn đến mức đi tắm biển còn chẳng cần dùng đến kem chống nắng, vì bóng râm của anh ấy đã che chở cho cả cậu rồi.
Đúng là một pha tấu hài vô cùng tinh tế của tác giả. Trong khi đó, cậu bạn Tae-sik thì đang nằm ngủ say sưa zzz trên chiếc phao bơi màu cam lững lờ trôi. Do Hyun và Si-jun đứng trên bờ nhìn theo bóng dáng đang xa dần kia. Ngán ngẩm bảo dạo trước EAG có nói Tae-sik là một idol, thế mà một idol lại có thể ngủ ngon lành rồi để sóng biển cuốn trôi đi thế kia. Do Hyun tặc lưỡi bảo cứ kệ cậu ta đi, dù sao hôm nay huấn luyện viên cũng đã cho cả đội quyền tự do chơi đùa rồi. Nhưng cuộc vui bãi biển không chỉ có thế, một cuộc thi lặn nín thở dưới nước bỗng chốc nổ ra giữa các thành viên. Bong Su Seo đang cố gắng bám trụ dưới dòng nước sủi bọt bloop bloop, trong lòng thầm gào thét quyết không thể thua cuộc, bởi danh hiệu Raja Menilam, vua lặn của Daegu, đang bị đe dọa nghiêm trọng. Nhưng đối thủ của cậu là ai chứ? Chính là đội trưởng Nam Du Min. Người đàn ông này vẫn đang nhắm nghiền mắt, hoàn toàn tĩnh lặng và ung dung dưới nước như thể đang ngồi thiền. Bong Su đứng quan sát mà không khỏi dùng mình kinh ngạc, tự hỏi đàn anh Nam Du thực sự là con người hay là quái vật biển sâu, khi dung tích phổi của anh ấy lại ở mức kinh hoàng đến thế. Đã hơn 1 phút trôi qua mà Nam Du vẫn hoàn toàn thư thái tê nang. Bong Su hoang mang tự hỏi không biết mắt anh ấy đang nhắm hay mở, hay thực chất đàn anh này đang hô hấp bằng mang như cá dưới đại dương. Bong Su Seo chịu hết nổi, bong bóng khí liên tục thoát ra từ mũi và miệng HMP Bloop. Trò chơi này quả thực là quá bất công đối với người thường như cậu. Bong Su trồi lên mặt nước thở dốc, hét lớn bảo mình suýt nữa thì mất mạng rồi. Trợ lý Lee lập tức giơ tay tuyên bố chiến thắng thuộc về đàn anh Nam Du Min. Tae-sik đứng bên cạnh cười khoái chí mỉa mai vua lặn gì mà để nước mũi chảy ròng ròng thế kia, đúng là chơi trò nín thở quá đà cực kỳ nguy hiểm nha các bạn. Bỗng nhiên, Si-jun An đứng trên bờ chỉ tay ra khơi xa, hét lên thất thanh gọi đồng đội cứu nguy. Kìa, Tae-sik cùng chiếc phao bơi màu cam đã trôi dạt ra tận đại dương xanh thẳm, cậu chàng vẫn đang ngủ ngon lành và lẩm bẩm trong mơ rằng mình không biết bơi. Do Hyun nhìn theo thở dài đầy ngán ngẩm, bảo thật là phiền phức quá đi mất. Ngủ gật trên phao bơi giữa biển khơi cũng nguy hiểm không kém đâu nhé. Chuyển cảnh sang góc nghỉ ngơi của ban huấn luyện. Trong lúc đám trẻ đang quậy phá dưới nước, trợ lý Lee lại đang bị chôn kín người dưới cát, chỉ để lộ mỗi cái đầu tròn xoe vô cùng hài hước. Cậu chàng cười toe toét bảo tắm cát thế này là nhất, cảm giác say xỉn đêm qua lập tức bay biến sạch sẽ. Huấn luyện viên Ian ngồi trên chiếc ghế bãi biển bên cạnh khẽ liếc nhìn, gặng hỏi đêm qua Lee đã uống hết bao nhiêu rượu với huấn luyện viên Jin Gu Gong của Hanyang vậy. Trợ lý Lee thật thà khai báo rằng hai người đã thức trắng đêm để nhậu, và gã Jin Gu Gong kia thực sự là một kẻ nói rất nhiều khi say. Ian hỏi thế cậu có khai thác được thông tin gì hữu ích không? Lee cười bảo hóa ra gã huấn luyện viên Hanyang kia lại là một kẻ mít ướt hơn cậu tưởng rất nhiều, và điều trùng hợp thú vị là câu lạc bộ yêu thích của Gong lại trùng khớp hoàn toàn với đội bóng yêu thích của Lee. Ian khẽ nheo mắt bảo, hóa ra cậu chỉ đến đó để buôn chuyện phiếm với đối thủ thôi à? Lee sụt sịt dưới cát, bảo cậu biết Ian đang rất lo lắng cho trận đấu sắp tới, nhưng cả đội đã đến đây rồi, nên Ian hãy thử gạt bỏ Hanyang ra khỏi đầu trong chốc lát đi. Cậu bảo Ian hãy nhìn vào gương mặt ngập tràn hạnh phúc của đám trẻ lúc này xem. Nhìn đám học trò Wang Jin đang tươi cười, đùa giỡn vui vẻ trên bãi cát kìa, Lee khẽ hỏi Ian, liệu trước đây thầy đã từng thấy bọn họ có được những giây phút vui vẻ thực sự như thế này chưa? Cậu tin rằng trong tương lai, chắc chắn sẽ có người nhớ về ngày hôm nay như một kỷ niệm đặc biệt và ý nghĩa hơn cả ngày thi đấu căng thẳng với Hanyang. Huấn luyện viên Ian khẽ nhìn người trợ lý dưới cát, nhếch mép bảo nếu Lee muốn phát biểu những lời đạo lý sâu sắc đó, tốt nhất là hãy bò ra khỏi đống cát trước đi, đừng có chỉ để lộ mỗi cái đầu nọng cằm trông vô cùng nực cười như thế. Lee cười hì hì bảo nằm thế này thoải mái lắm, lại còn rất hợp để vẽ tranh phong cảnh nữa chứ. Rồi Lee nghiêm túc cam đoan rằng việc hồi phục tinh thần đồng đội cứ để cậu lo, cậu nhất định sẽ biến hai kẻ thù không đội trời chung của Wang Jin thành đôi bạn thân thiết. Ian khẽ nheo mắt, bảo Lee hãy thử nói kế hoạch của mình ra xem nào. Lee hí hửng bảo trên đường đến đây cậu đã phát hiện ra một hòn đảo hoang, chỉ cần đi thuyền 5 phút là tới, cậu định sẽ nhốt bọn họ trên đảo hoang đó một đêm, hoặc là cậu đã âm thầm đào sẵn một cái hố sâu 5 mét ở đằng kia để đẩy cả bọn xuống. Trí tưởng tượng hiện lên cảnh Si-jun, Do Hyun và Ja-hyun rơi xuống hố khóc thét kìa. Ian đổ mồ hôi hột, mắng Lee là đồ tàn nhẫn, không nghĩ tới việc cổ chân của đám trẻ sẽ bị gãy nếu nhảy xuống độ sâu đó sao. Hóa ra bấy lâu nay gã trợ lý đầu nấm này lại ấp ủ những âm mưu bạo lực đáng sợ như thế. Sự kiên nhẫn của huấn luyện viên Ian cuối cùng đã chạm đáy, thầy đứng phắt dậy đầy giận dữ, bảo tại sao đám trẻ bướng bỉnh kia lại không thể tự mình vui chơi một cách bình thường được chứ, thầy tuyên bố mình phải trực tiếp ra tay dẹp loạn mới được. Ian tập hợp cả đội lại trên bãi cát và dõng dạc tuyên bố trò chơi tiếp theo chính là lỏng lifting, cuộc thi tâng bóng tính điểm. Luật chơi vô cùng đơn giản, sau khi tâng bóng đủ 3 lần, người chơi phải chuyền bóng vào vòng tròn của đối thủ, và quả bóng tuyệt đối không được phép lăn ra ngoài vòng tròn. Hình phạt cực kỳ kích thích, người giành chiến thắng với điểm số cao nhất sẽ được miễn toàn bộ nhiệm vụ trong suốt kỳ nghỉ dã ngoại, ngược lại, kẻ có điểm số thấp nhất sẽ phải nhận một hình phạt vô cùng thảm khốc. Si-jun hào hứng bảo trò này nghe vẻ thú vị đây, đúng không đàn anh? Nhưng trợ lý Lee bỗng nở một nụ cười rạng rỡ đầy âm hiểm kling kling. Cậu bước lên bảo rằng việc tâng bóng cơ bản chắc chắn là quá dễ dàng đối với các cầu thủ chuyên nghiệp của Wang Jin rồi. Thế nên,
Luật chơi mới là vừa tâng bóng vừa thực hiện các phép tính toán học cơ bản. Sijun ngây thơ lập tức đồng ý. Ian hét lớn ra lệnh cho đối thủ của từng người sẽ là người đưa ra câu hỏi, cấm ai được cằn nhằn. Và trận đấu tâm điểm đầu tiên chính là Do Hyun Heo vs Jaehyun Wang, hai kẻ thù không đội trời chung. Do Hyun lườm nguyết Jaehyun đầy tức tối, hỏi tại sao mình cứ phải chạm mặt cái tên đáng ghét này thế nhỉ? Jaehyun thì thở dài đầy mệt mỏi, vẻ mặt vô cùng chán chường. Trận đấu đầu tiên chính thức được thiết lập và cặp đôi mở màn cho chuỗi bi kịch tấu hài này không ai khác chính là Bongsu Seo và cậu chàng Taesik Yu. Nhìn kìa, Bongsu với mái tóc hồng đặc trưng, khẽ tâng bóng rung đầy khiêu khích, cười đều hỏi Taesik xem cái chân yếu ớt của cậu ta hôm nay có còn bị cứng đơ ra nữa không. Hai người họ quả thực đang rơi vào một trạng thái vô cùng gượng gạo sau những hiểu lầm ở trận đấu trước đó. Đứng ngoài đường biên, Sijun An ái ngại nhận xét rằng việc tâng bóng trên cát vốn đã cực kỳ khó khăn. Và Nam Du Min cũng bồi thêm một gáo nước lạnh, bảo rằng thử thách sẽ còn tăng lên gấp bội khi họ phải đá bằng chân trần không giày bảo hộ. Mulai, tiếng còi khai cuộc của huấn luyện viên Ian vang lên đanh thép, Taesik bắt đầu tâng bóng đầy điêu luyện rung, thầm nghĩ việc vừa giữ bóng vừa trả lời câu hỏi hóc búa của đối phương quả thực là một nhiệm vụ bất khả thi trên bãi cát lún này. 28+31 bằng bao nhiêu? Taesik vừa phải gồng mình giữ bóng, vừa phải vận dụng hết các nếp nhăn não để tính toán. Cậu lắp bắp tơ bata hét lên đáp án, 7,71. Đám đồng đội đứng ngoài reo hò ầm ĩ, khen ngợi Bongsu học hành chăm chỉ và thông minh quá. Thế nhưng, Sijun An đứng cạnh chỉ biết câm nín đổ mồ hôi hột, thầm nghĩ đáp án rõ ràng là sai bét rồi cơ mà. 28+31 phải bằng 59 chứ, thật là một sự sỉ nhục đối với môn toán học. Taesik nhận ra mình bị chơi xỏ, nghiến răng tự nhủ cái tên tóc hồng kia cố tình đưa ra phép tính hóc búa để hãm hại mình. Cậu lập tức tâng bóng trả đũa đầy giận dữ hét lớn, nhận lấy này. Taesik tung ra phép tính đáp trả đầy hiểm hóc, 2x2+2 bằng bao nhiêu? Đến lượt bộ não của Bongsu Seo phải hoạt động hết công suất, hàng loạt công thức toán học bay lơ lửng xung quanh đầu cậu Otak Baker Japan, gương mặt Bongsu tái mét vì hoang mang. Cậu lắp bắp tự hỏi, 6, không, là 8 chứ, hay là... Chàng tiền vệ tóc hồng hoàn toàn bị đánh gục trước quy tắc nhân chia trước cộng trừ sau. Đám học trò bên ngoài bắt đầu hoang mang reo hò, rốt cuộc đáp án là 6 hay là 8 thế nhỉ? Sijun An nhìn hai người đồng đội của mình mà hoàn toàn tuyệt vọng, thầm nghĩ bao nhiêu công sức học tập bấy lâu nay của mình quả thực là lãng phí sạch sẽ khi phải chứng kiến màn đấu trí ngốc nghếch này. Taesik và Do Hyun lập tức lao vào túm cổ Sijun, mặt bừng bừng sắc khí hỏi tại sao cái tên cậu bé vàng này lại nhìn bọn họ với ánh mắt khinh bỉ như thế, và hỏi sao biểu cảm của Sijun trông giống hệt mẹ của bọn họ mỗi khi kiểm tra bài tập về nhà vậy. Sijun khóc ròng giải thích rằng không phải thế đâu, nhưng tinh thần của hai người thực sự là tinh thần của những nạn nhân bị mất gốc toán học. Đối với một người bình thường, đây rõ ràng là một trò chơi cực kỳ ngớ ngẩn. Để cứu vãn tình hình, trợ lý Lee hào hứng bước lên đề xuất đổi luật chơi, chúng ta sẽ chuyển sang sử dụng các thuật ngữ chuyên ngành thể thao. Và trận đấu tâm điểm tiếp theo chính là Jaehyun Wang vs Do Hyun Heo, hai kẻ thù không đội trời chung. Đám học trò đứng xung quanh xì xầm bàn tán đầy phấn khích, bảo rằng cuối cùng nguyên nhân của mọi vụ rắc rối nội bộ cũng đã phải trực tiếp đối đầu với nhau rồi. Bọn họ hy vọng thông qua trò chơi này, hai người có thể cởi mở trò chuyện và cải thiện mối quan hệ. Jaehyun Wang khẽ tâng bóng đầy ngạo nghễ, rồi tung ra từ khóa đầu tiên, Golairo, thuật ngữ chỉ thủ môn futsal trong tiếng Bồ Đào Nha. Do Hyun nhẹ nhàng dùng đầu đỡ bóng xét. Nhưng ngay lập tức, Do Hyun nổi khùng lên chất vấn tại sao Jaehyun lại phát âm sai bét như thế. Cậu ta chỉnh lại rằng từ đúng phải là Golairo, phát âm bằng chữ E chứ không phải chữ A. Do Hyun nghiến răng tự hỏi cái tên Jaehyun kia bộ tưởng mình là từ điển bách khoa toàn thư hay sao mà lại đi bắt bẻ từng phát âm nhỏ nhặt như thế. Bọn họ bắt đầu lao vào cãi vã xem hai từ đó phát âm có thực sự khác nhau hay không. Huấn luyện viên Ian đứng ngoài gân cổ hét lớn hủy bỏ lượt chơi vừa rồi, yêu cầu bắt đầu lại từ lượt của Do Hyun. Do Hyun khẽ tâng bóng rồi hét lên từ khóa, winning shot, cú sút quyết định. Jaehyun Wang lập tức dùng đầu đón bóng xét. Như lần này, đến lượt Jaehyun lên tiếng bắt bẻ, cậu ta nhíu mày bảo Do Hyun phát âm sai tông giọng rồi, phải hét thật to và nhấn mạnh là winning shot mới đúng chuẩn. Sijun và Namju đứng ngoài nhìn hai người họ mà hoàn toàn cạn lời. Namju khẽ thở dài bảo xem ra Jaehyun cũng đang cố tình gây sự, và dường như mối thâm thù cá nhân giữa hai người họ vẫn còn quá sâu đậm để có thể hóa giải dễ dàng như vậy. Huấn luyện viên Ian hoàn toàn bốc hỏa trước màn bẻ chữ của hai đứa học trò bướng bỉnh. Thầy gầm lên ra lệnh cho họ hãy đưa ra một thuật ngữ ngắn gọn và dứt khoát thôi, nếu còn dám hạch sách nhau một lần nữa, cả hai sẽ bị đuổi thẳng cổ ra khỏi trò chơi. Thầy ra lệnh bắt đầu lại từ lượt của Jaehyun. Đám học trò đứng ngoài chỉ biết xì xầm ái ngại, bảo rằng huấn luyện viên của họ quả thực cũng cứng đầu và đáng sợ không kém gì hai tên kia, tốt nhất là nên dừng trò chơi này lại trước khi có án mạng xảy ra. Jaehyun Wang quyết định tung ra đòn chí mạng cuối cùng, cậu tâng bóng rồi hét lớn từ khóa quen thuộc nhất, top corner. Do Hyun khẽ dùng đầu đón bóng xét,
mặt biến sắc hỏi lại cái tên kia lại muốn giở trò gì nữa đây. Jaehyun Wang lập tức ra vẻ tự đắc, chỉnh lại phát âm rằng không phải là top corner bình thường, mà phải phát âm chuẩn giọng gốc Anh Mỹ là top corner. Sejun An đứng ngoài nhìn cảnh tượng đó mà câm nín hoàn toàn, trong khi Jaehyun chỉ biết lẩm bẩm chửi thề một câu BNGST đầy bất lực trong lòng. Trợ lý Lee của chúng ta hoàn toàn gục ngã, ôm đầu thở dài ngao ngán trước đống cát. Cậu thầm nghĩ, đúng là những con người chỉ biết mang lại sự thất vọng gieo neo, càng cố gắng gộp họ lại với nhau. Mối quan hệ của họ trông lại càng tồi tệ và nực cười hơn gấp bội, một chuyến dã ngoại bất ổn ngoài sức tưởng tượng của Wang Jin. Ánh hoàng hôn đỏ rực nhuộm thắm cả bầu trời phía sau những tòa nhà cao tầng lộng lẫy gần bãi biển. Cả đội Wang Jin đang lững thững đi bộ trở về trong bộ đồng phục thể thao. Sejun An khẽ than thở đầy mệt mỏi, bảo rằng cậu chỉ muốn nhanh chóng trở về phòng trọ để nằm xuống nghỉ ngơi. Cậu chàng quay sang hỏi Taesik xem nhà nghỉ của cả đội còn cách đây xa không. Taesik nhìn bản đồ khẽ bảo chắc là sắp đến nơi rồi. Đi đầu dẫn đoàn là trợ lý Lee với dáng đi vô cùng ung dung tự tại. Nhưng đột nhiên, gã trợ lý đầu nấm quay ngoắt đầu lại siút, một luồng hắc khí đầy sinister gu bốc lên xung quanh cậu chàng, kèm theo một nụ cười nham hiểm, tớ đã bảo trước rồi cơ mà. Tối nay cả đội sẽ có một hình phạt đặc biệt đấy. Hãy cứ háo hức chờ đợi đi nhé. Sejun và Do Hyung đứng hình mất một giây, luồng sét kinh hoàng DEG đánh ngang qua đầu. Sejun run rẩy nhớ lại luật chơi tàn khốc lúc nãy, hối hận lẩm bẩm bảo biết thế lúc đầu mình đã không thèm tham gia cho rồi. Đi phía sau, các thành viên khác cũng đang rệu rã bước đi. Cậu bạn Bong Su Seo đang đi khập khiễng đầy đau đớn. Taesik ái ngại hỏi Bong Su chân bị làm sao thế kia. Bong Su nhăn mặt giải thích rằng lúc nãy cậu vô tình bị trượt chân ngã xuống nước, vết xước ở chân nếu không được xử lý ngay thì rất dễ bị nhiễm trùng. Taesik khuyên cậu lát nữa trên đường đi hãy ghé qua hiệu thuốc mua ít đồ sơ cứu. Cậu chàng Taesik sốt sắng quay lại hỏi cả đội xem có ai mang theo băng cá nhân hay thuốc mỡ gì không, chân của Jeun đang bị xước ra chảy máu rồi kìa. Thế nhưng, đám đồng đội vô tâm kia hoàn toàn ngó lơ lời Taesik nói. Ujin đang bận rộn khoác vai và trêu chọc Ji Yeong Ho về tin đồn hẹn hò với Yeji. Tò mò hỏi có phải cô nàng kia đã chủ động tỏ tình trước hay không. Ji Yeong chỉ biết đỏ mặt lảng tránh trước đám đông ồn ào xung quanh. Đúng lúc đó, Sejun An khẽ bước lại gần Jeun, hai tay lịch sự đưa ra một hộp băng cá nhân. Anu, đàn anh Jeun ơi, anh có thể dùng tạm cái này ạ? Jeun vô cùng ngạc nhiên, hỏi Sejun lúc nào cũng mang theo những thứ như thế này bên người sao? Sejun khẽ mỉm cười giải thích rằng cậu luôn mang theo hộp y tế mini để phòng trường hợp khẩn cấp, vì nếu có ai đó bị chấn thương trên sân hay lúc đi dã ngoại thì sẽ rất phiền phức. Jeun khẽ nhận lấy hộp băng, cảm động bảo lát nữa về phòng sẽ trả lại cho cậu. Sejun khẽ cúi đầu chào rồi nhanh chóng chạy lên phía trước. Nhìn theo bóng lưng của chàng tân binh, Jeun và bạn mình không khỏi trầm trồ. Bọn họ thầm nghĩ, cái cậu nhóc Sejun này thực sự tốt tính hơn họ tưởng rất nhiều. Dù đã là một ngôi sao nổi tiếng của đội, cậu ấy vẫn giữ được sự khiêm tốn và chu đáo. Jeun còn tặc lưỡi mỉa mai, bảo nếu là cái tên Do Hyung kiêu ngạo kia thì chắc chắn cậu ta còn chẳng thèm nhớ nổi tên của anh là gì. Đúng là Do Hyung đã bị dìm hàng không thương tiếc. Màn đêm buông xuống, toàn cảnh khách sạn sang trọng mang tên The Class Hotel hiện lên vô cùng lộng lẫy dưới ánh trăng tròn. Bên trong sảnh khách sạn trắng lệ với sàn đá cẩm thạch sáng loáng và đèn chùm pha lê lấp lánh, cả đội Wang Jin bước vào trong sự ngỡ ngàng. Taesik trầm trồ khen ngợi nơi này đẹp đẽ và sang trọng quá mức tưởng tượng. Nhưng niềm vui sướng của họ ngay lập tức bị dập tắt. Trợ lý Lee đứng ở giữa phòng sinh hoạt chung, hai tay chống hông đầy dứt khoát hét lớn tuyên bố hình phạt chính thức bắt đầu, 1, 2, bắt đầu. Tất cả các thành viên phải ngồi khoanh chân thành một vòng tròn lớn trên sàn gỗ. Bầu không khí bỗng chốc trở nên im phăng phắc Henning. Sejun, Do Hyung, Jaehyun, Namju, Taesik và các thành viên khác đều nín thở tập trung tối đa. Đúng vậy, đây chính là trò chơi đếm số sinh tử. Trợ lý Lee lần lượt hô to, 3, 4. Đội trưởng Nam Du Min khẽ liếc mắt tính toán, thầm nghĩ tổng cộng có 7 người tham gia, hiện tại chỉ còn lại 3 người, và kẻ có thể sống sót an toàn qua vòng này chỉ còn lại 2 người nữa mà thôi. Thế nhưng, Nam Du không khỏi thắc mắc khi nhìn sang Do Hyung. Tại sao gã tiền đạo kiêu ngạo kia lại có thể trưng ra bộ mặt vô cùng thong dong, nhàn nhã huýt sáo như thế chứ? Bộ cậu ta không sợ mình sẽ là kẻ thất bại và phải nhận hình phạt ngủ trên sàn nhà lạnh lẽo hay sao? Hóa ra, Do Hyung đang sở hữu một siêu năng lực vô cùng bá đạo, Mind Reader, kẻ đọc suy nghĩ. Cậu chàng ngáp dài đầy ngạo nghễ hoam, thầm nghĩ mình có thể đọc vị toàn bộ suy nghĩ và chiến thuật của đám ngốc này một cách dễ dàng. Sự tự phụ của Do Hyung đã chọc giận Taesik và Bong Su Seo dữ dội, hai gã trai bùng cháy ngọn lửa phẫn nộ xung quanh, nghiến răng tự nhủ cái tên đáng ghét kia quá mức kiêu ngạo, họ nhất định phải tìm cách khiến cậu ta phải nếm mùi thất bại thảm hại trong đêm nay. 5. Bong Su và Taesik đồng thanh hét lớn đầy dứt khoát. Do Hyung nhếch mép cười thầm, bảo đám ngốc này lại một lần nữa sập bẫy của cậu rồi. Trò chơi tâm lý trẻ con này làm sao có cửa đấu lại một kẻ đọc tâm như cậu chứ? Taesik đứng cạnh chỉ biết nghiến răng vì cái bản mặt vô cùng đáng ghét của Do Hyung. Trong khi đó, ở góc bên kia vòng tròn,
Ujin đang khẽ huých tay Ji Yeong Ho, cười bảo Ji Yeong thực sự quá đáng nể. Việc tập trung chơi bóng đá đã đủ mệt mỏi rồi, thế mà Ji Yeong lại còn có thể phân thân để hẹn hò yêu đương với bạn gái nữa chứ. Ji Yeong đỏ mặt ngượng ngùng hỏi Ujin có phải đang đá đều mình hay không. Nhưng rồi cậu chàng lại thở dài lo lắng, tự hỏi liệu mọi chuyện sắp tới có thực sự ổn thỏa không. Các đồng đội tò mò hỏi cậu đang lo lắng chuyện gì thế. Min Kyu dầu dĩ bảo, nếu Wang thất bại và không thể lọt vào vòng chung kết giải quốc gia, thì đội bóng chắc chắn sẽ bị nhà trường giải tán, và nếu cậu phải chuyển trường đi nơi khác, cậu sẽ phải đối mặt với nỗi ác mộng mang tên yêu xa. Ôi, nỗi lo sợ của một gã trai mới lớn đang đắm chìm trong mật ngọt tình yêu thật là đáng yêu làm sao. Nghe thấy thế, đội trưởng TAR Jun lập tức lên tiếng đầy nghiêm nghị và quả cảm. Anh khẳng định nếu đã như vậy, Wang Jin bắt buộc phải giành chiến thắng bằng mọi giá. Chỉ cần tất cả các thành viên có thể đồng lòng và đoàn kết lại thành một khối thống nhất, họ chắc chắn sẽ không bao giờ phải nếm mùi thất bại trước một Hanyang hùng mạnh. Namju khẽ liếc nhìn ra Hyun Wang như muốn gửi gắm thông điệp đoàn kết. Cậu chàng Do Hyung ngáp dài đầy chán nản, bảo cái trò chơi đếm số này càng chơi càng thấy nhạt nhẽo, rốt cuộc bọn họ còn phải ngồi đây đợi đến bao giờ nữa. Sijun khẽ liếc nhìn huấn luyện viên Ian đang ngồi ở góc phòng, thầm nghĩ từ nãy đến giờ khuôn mặt của thầy ấy cực kỳ u ám. Ian đang vô cùng sầu não vì chuyến đi dã ngoại này hoàn toàn chệch khỏi kế hoạch của thầy, khi mà hai tên oan gia Do Hyung và Ja Hyun vẫn quyết chí không thèm mở miệng nói với nhau nửa lời. Đúng lúc bầu không khí đang rơi vào bế tắc thì, brak, cánh cửa phòng bất ngờ bị đập mạnh ra, trợ lý Ly thở không ra hơi hót hót, mồ hôi đầm đìa bước vào phòng. Cậu chàng ríu rít xin lỗi cả đội vì đã đến muộn, lý do là vì lúc nãy cậu phải ra ngoài bãi cát để đào sẵn mấy cái hố sâu 5 mét phòng hở. Trời đất ơi, hóa ra gã trợ lý này thực sự nghiêm túc với kế hoạch bạo lực đó sao? Trợ lý Ly nhanh chóng bước lên bục giảng, tay cầm micro dõng dạc tuyên bố trò chơi tiếp theo, cũng là phần được mọi người mong đợi nhất đêm nay chính là truyền đạt thông điệp chân thành. Ly hào hứng kêu gọi cả đội hãy dùng cơ hội này để viết ra những lời biết ơn và cả những lời xin lỗi sâu sắc nhất từ tận đáy lòng để xóa bỏ hoàn toàn mọi sự ngượng ngùng bấy lâu nay giữa các đồng đội. Bong Su Seo lập tức giơ tay hỏi cậu có thể viết về những chuyện khiến mình bực mình được không? Còn Tae-sik thì cúi đầu lầm bầm viết vào giấy rằng cậu cực kỳ ghét những trò xến xẩm thế này. Trợ lý Ly kêu gọi mọi người hãy cùng nhau củng cố tinh thần đồng đội của Wang Jin ngày hôm nay. Sijun và Do Hyung nằm bò ra sàn gỗ viết lách. Sijun còn tò mò ngó nghiêng cho tớ xem với, nhưng Do Hyung lập tức lấy tay che lại bảo cấm được nhìn trộm. Sau một hồi, trợ lý Ly đã thu gom được một xấp giấy dày cộm trên tay. Cậu phấn khởi bảo số lượng thông điệp nhiều hơn cậu tưởng rất nhiều, không biết liệu có thể đọc hết trong đêm nay hay không đây. Người đầu tiên được xướng tên lên nhận thông điệp là Mỹ Nam đại diện của Wang Jin, Jong Wan Jo. Jong Wan Jo ngượng ngùng bước lên phía trước trong tiếng vỗ tay rào rào của đồng đội. Trợ lý Ly dõng dạc đọc bức thư đầu tiên dành cho cậu. Dù bình thường tớ là người ít nói và trầm tính, nhưng tớ luôn biết ơn vì cậu đã âm thầm bảo vệ cả đội từ phía sau. Một chàng trai vừa đẹp trai lại vừa tốt bụng, tớ luôn cảm thấy biết ơn cậu. Xin lỗi vì tớ đã nổi cáu trong buổi tập cuối cùng nhé. Tại tớ ghen tị vì bạn cặp của tớ cứ khen cậu ngầu quá trời thôi. Jong Wan khẽ đỏ mặt cười trừ đầy đáng yêu. Và thông điệp tiếp theo, dạo gần đây cậu liên tục nhận được cuộc gọi từ các số lạ đúng không? Thực ra tớ đã lỡ đưa số điện thoại của cậu cho mấy cô nàng thích cậu mất rồi, xin lỗi cậu nhé. Vừa nghe đến đây, Jong Wan và thủ môn Ujin lập tức bốc hỏa dữ dội, ngọn lửa ghen tị bùng cháy dữ dội xung quanh, bọn họ nghiến răng gào khóc thảm thiết, tự hỏi tại sao cái gã đẹp trai cấp độ thiên đường kia lại có thể thu hút phái nữ đến mức hủy diệt như thế, khiến những kẻ độc thân như bọn họ cảm thấy vô cùng bất công và tức tối. Trợ lý Ly hắng giọng đọc bức thư tiếp theo gửi đến Bong Su, tớ muốn xin lỗi cậu. Về chiếc quần lót cậu thường mặc, Bong Su nghe xong liền trợn tròn mắt đứng hình cái gì cơ. Ly tiếp tục đọc, trước đây trong phòng thay đồ từng xảy ra một vụ cãi vã lớn vì có người lén lút mặc trộm quần lót của cậu đúng không? Tae-sik ngồi ở góc phòng khẽ ôm mặt khóc ròng, thầm nghĩ lẽ ra mình không nên viết cái chuyện tai hại này ra giấy làm gì. Sijun ái ngại nhìn Bong Su, thầm nghĩ chuyện này xem ra không dễ giải quyết êm đẹp đâu. Bức thư viết tiếp, thực ra thủ phạm chính là tớ. Tớ chỉ mặc thử một lần vì chiếc quần lót đó trông quá dễ thương thôi. Xin lỗi cậu nhé, tái bút, mặc vào cực kỳ thoải mái và vừa vặn. Bong Su Seo hoàn toàn bốc hỏa dữ dội BRR, gầm lên hỏi rốt cuộc kẻ biến thái nào là thủ phạm thực sự đã dám mặc chiếc quần lót yêu thích của cậu. Nhưng bi kịch vẫn chưa dừng lại ở đó, trợ lý Ly tiếp tục lật tờ giấy tiếp theo, Bong Su, tớ cũng muốn xin lỗi cậu. Tớ cũng đã lỡ mặc chiếc quần lót yêu thích của cậu mất rồi. Bức tiếp theo gửi đến Bong Su. Cảnh tượng chuyển sang một vòng xoáy bóng tối đáng sợ của các nghi phạm Paratersanka đang xì xầm bàn tán đầy tội lỗi. Thực ra tớ cũng từng mặc thử, tớ cũng thế, bọn tớ đều từng mặc qua rồi. Trợ lý Ly run rẩy đọc tiếp, thực ra cả tớ cũng đã mặc chiếc quần lót đó của cậu. Stroke, Bong Su Seo hoàn toàn sụp đổ, ngã quỵ xuống sàn nhà với dòng nước mắt chảy ròng ròng đầy tuyệt vọng. Hóa ra, chiếc quần lót yêu quý nhất của cậu đã bị cả đội Wang Jin luân phiên nhau mặc trộm. Thật là một sự sỉ nhục kinh hoàng đối với vệ sinh cá nhân.
Sejun An đứng ngoài chỉ biết cười trừ đầy sợ hãi, may mắn thay cậu chàng hoàn toàn trong sạch và không nằm trong danh sách nghi phạm. Trợ lý Lee khẽ đổ mồ hôi hột, vội vàng chuyển sang sấp giấy tiếp theo dành cho Do Hyun Heo. Cậu bảo có vẻ như có rất nhiều lời nhắn gửi đến gã tiền đạo nóng tính này đây. Bức thư đầu tiên viết, thực lòng mà nói, ngay từ lần đầu tiên chúng ta gặp nhau, tớ đã nghĩ cậu là một kẻ hoàn toàn vô tri và không biết điều. Do Hyun nghe xong liền trưng ra bộ mặt bất cần đời Aku, thọc ngón tay lên ngoáy mũi đầy kiêu ngạo. Bức thư viết tiếp, cái nhìn coi thường người khác của cậu thực sự khiến người ta ngứa mắt. Min Kyu khẽ sầm xì bảo, bọn họ sẽ không bao giờ biết ai là người viết những dòng này đâu, bởi vì số lượng người có cùng cảm nhận đáng ghét này về Do Hyun trong đội là cực kỳ đông đảo, đúng là Do Hyun đã đắc tội với cả thế giới. Lee tiếp tục đọc, cảm ơn vì thái độ của cậu vẫn luôn đáng ghét như ngày nào. Do Hyun ngáp dài hoam đầy ngán ngẩm, bảo trò này nhạt nhẽo quá. Bức thư viết tiếp, tớ đã rất lo lắng không biết chuyện gì sẽ xảy ra nếu tớ lỡ có cảm tình với cậu đấy. Đánh giá này quả thực là giống hệt như thời chúng ta còn ở Liverpool vậy. Thông qua cậu, tớ đã học được thế nào là sự nguy hiểm thực sự. Tớ chân thành cảm ơn sự quan tâm của cậu dành cho những đồng đội bị huyết áp thấp, vì mỗi lần nhìn thấy cậu là huyết áp của họ lại tăng vọt lên. Do Hyun tặc lưỡi bảo có vẻ như mọi người rất tận hưởng trò chơi dìm hàng cậu thì phải. Trợ lý Lee khẽ hắng giọng tuyên bố phần của Do Hyun kết thúc tại đây, và người tiếp theo lên nhận thông điệp chính là linh vật đáng yêu của Wang Jin, Sejun An. Sejun An nghe xong liền đỏ mặt xấu hổ cúi đầu. Màn đêm buông xuống, máy quay của chúng ta khẽ chuyển cảnh, hướng về phía bãi biển yên bình. Tiếng sóng biển khẽ vỗ về rì rào vào bờ cát tối dưới ánh trăng thanh mát. Và kìa, những bước chân trần nhỏ nhắn đang dạo bước dọc theo mép nước. Đó chính là quản lý xinh đẹp Ara do cùng hai cô bạn thân của mình. Hóa ra, Ara cũng đang đi dạo trên bãi biển này. Cô bạn đi bên cạnh khẽ huých vai cô, cười khúc khích trêu chọc, Ara này, sao cậu không thử chủ động gọi điện cho cậu ấy một lần đi. Ara chỉ biết cúi đầu che đi gương mặt đang đỏ bừng vì thẹn thùng. Đám bạn thân lém lỉnh tiếp tục hùa vào trêu chọc. Bọn họ bảo rằng, dù sao thì cả nhóm chúng ta đến đây đâu phải là vì cái cậu nhóc Sejun kia đâu đúng không nào. Tất cả những chuyện này hoàn toàn chỉ là một sự trùng hợp cực kỳ vô tình mà thôi. Bọn họ chỉ vô tình đi du lịch nghỉ hè ở đúng cái bãi biển này, đúng cái khách sạn này, và đúng cái thời điểm mà đội bóng Wang Jin đang dã ngoại ở đây mà thôi. Ôi, kịch bản trùng phùng vô tình kinh điển này quả thực là ngọt ngào đến mức người xem phải nổi da gà. Cắt cảnh quay trở lại với phòng sinh hoạt chung của đội Wang Jin, trợ lý Lee dõng dạc cầm micro, lật tờ giấy tiếp theo và hét lớn tuyên bố. Thông điệp đầu tiên dành cho Sejun An. Chuyến hành trình dã ngoại của Wang Jin khép lại một ngày dài bão táp trên bãi biển, và giờ đây, trước mắt cả đội là một buổi sáng rực rỡ với bầu trời xanh ngắt và những đám mây trắng bồng bềnh. Nơi đóng quân chính thức của họ đã hiện ra hoành tráng, khách sạn hạng sang 5 sao The Class Hotel. Cả đội Wang Jin bước vào sảnh lớn của khách sạn trong sự ngỡ ngàng tột độ. Sàn đá cẩm thạch sáng loáng như gương, chiếc đèn chùm pha lê khổng lồ tỏa ánh sáng lấp lấp lánh và cả một cây dương cầm sang trọng ở góc phòng. T-Six cùng các thành viên chỉ biết thốt lên kinh ngạc vì nơi này quá đỗi xa hoa. T-Six quay sang nhìn huấn luyện viên Ian đầy hoài nghi, Do Hyun trêu chọc hỏi, thầy ơi, thầy có đang quá tay không thế? Không lẽ thầy đã dùng toàn bộ số tiền tiết kiệm từ việc thu gom rác tái chế bấy lâu nay để thuê chỗ này sao? Đúng là một pha cà khịa cực gắt vào bản tính siêu tiết kiệm của vị huấn luyện viên cáo giả. Lúc này, cô nàng tiếp tân xinh đẹp trong bộ đồng phục công sở lịch lãm khẽ cúi đầu chào đón nồng nhiệt, chào mừng quý khách. Các bạn là thành viên của câu lạc bộ bóng đá trường trung học Wang Jin phải không ạ? Cô lịch sự gửi lời cảm ơn huấn luyện viên Ian vì đã lựa chọn khách sạn The Class làm nơi đóng quân cho cả đội. Đêm đen tĩnh mịch, tiếng sóng biển rì rào vỗ về bờ cát trắng, một bối cảnh không thể lãng mạn hơn cho những tâm hồn đang thổn thức. Và nhìn xem, ai đang tản bộ dưới ánh trăng kia thế này? Đúng vậy, chính là nữ thần Ara của chúng ta, đang sánh bước cùng cô bạn thân dưới bầu trời lấp lánh sao. Ara, cậu thử chủ động liên lạc với cậu ấy một lần xem sao, cô bạn thân hớn hở gợi ý, mắt sáng rực như vừa bắt được sóng ngầm. Đúng là một quân sư quạt mo chính hiệu, nhưng Ara của chúng ta làm sao dễ dàng thừa nhận chứ? Cô nàng đỏ mặt, luống cuống thanh minh rằng việc họ đến đây hoàn toàn là một sự tình cờ vô ý, chỉ là trùng hợp đi du lịch cùng một địa điểm thôi mà. Ôi dào, cái mô típ vô tình gặp gỡ này quen thuộc quá rồi, nhưng ai mà chả biết trong lòng cô nàng đang dậy sóng thế nào. Tinh, và bùm, một tin nhắn đầu tiên đã được gửi thẳng đến máy của Sejun. Hãy nhìn khuôn mặt ngơ ngác và đôi mắt chữ O mồm chữ A của chàng nhạc trưởng thiên tài của chúng ta xem. Đúng là bất ngờ chưa ông cháu? Nào, hãy tạm gác lại những nhịp đập thổn thức đó để bước vào một chương mới đầy kịch tính của Top Corner. Tiếng sóng vỗ rì rào như khúc dạo đầu cho một chuỗi những bất ngờ sắp sửa đổ bộ. Ara, kìa, tiếng gọi xé toang màn đêm, từ đằng xa, một bóng dáng quen thuộc đang hớt hải chạy tới, vừa chạy vừa vẫy tay rối rít. Không ai khác ngoài Sejun An, cậu chàng lao đi như một mũi tên, bất chấp gió biển đang thổi phần phật vào mặt. Đám bạn của Ara đứng bên cạnh chỉ biết trố mắt kinh ngạc. Cái quái gì thế này, vừa mới gọi một tiếng mà cậu ta đã xuất hiện như một vị thần rồi,
Đúng là sức mạnh của tình yêu có khác, tốc độ di chuyển còn nhanh hơn cả đường truyền dọn cỗ của chính cậu ấy trên sân cỏ nữa. Sejun thở hổn hển, mồ hôi nhễ nhại, cúi rạp người xin lỗi vì đã bắt Ara phải đợi lâu. Nhìn cái dáng vẻ ngốc nghếch nhưng vô cùng chân thành này xem, làm sao ai có thể giận cho nổi chứ? Ara thì khỏi phải nói, mặt đỏ bừng như quả cà chua chín, hai tay xua lia lịa như muốn bay lên tới nơi. Không, không có đâu, dù sao cũng là tớ đột ngột liên lạc với cậu trước mà. Ôi, cái bầu không khí ngượng ngùng đáng yêu này làm tôi muốn tan chảy mất thôi. Nhìn thấy thời cơ chín muồi, đám bóng đèn tinh nghịch lập tức biết ý rút lui. Bọn tớ về phòng trước đây nha Ara. Sejun à, cậu không được để Ara ở ngoài trời quá lâu đâu đấy nhé. Vừa nói vừa nháy mắt đầy ẩn ý. Đúng là những người đồng đội chất lượng nhất hệ mặt trời. Giờ đây, không gian chỉ còn lại hai người. Sự im lặng ngượng ngùng bao trùm lấy cả hai dưới ánh trăng thanh mát. Cuối cùng, Ara lấy hết can đảm mở lời trước, chúng ta đi dạo một lát nhé. Sejun lắp bắp gật đầu đồng ý. Ôi trời, cứ như hai chú chim non lần đầu hẹn hò vậy. Sejun ngước nhìn vầng trăng sáng, khẽ cảm thán về cuộc gặp gỡ định mệnh này. Thật không ngờ họ lại có thể vô tình chạm mặt nhau ở một nơi xa xôi thế này. Ara khẽ cười trừ, hỏi cậu liệu sự xuất hiện đột ngột của cô có làm phiền cuộc vui của cậu với đồng đội không? Không hề, hoàn toàn không phiền chút nào. Chàng trai vàng của làng dứt khoát khẳng định, tay gãi đầu gãi tai đầy ngố tàu. Cậu cho biết mọi lịch trình tập luyện của ngày hôm nay đã kết thúc mỹ mãn. Và để phá vỡ sự ngượng ngùng, Sejun tò mò hỏi xem Ara có hay đến bãi biển này chơi không. Cô nàng vui vẻ gật đầu, hào hứng kể về những cảnh đẹp và đồ ăn ngon nơi đây. Hai bóng lưng song hành bước đi trên cát, khoảng cách giữa đôi bàn tay họ thật gần, nhưng lại thật xa. Chỉ cần một chút nữa thôi, một chút xích lại gần, nhưng cả hai đều ngập ngừng dừng lại. Khoảnh khắc im lặng kéo dài đến nghẹt thở. Bỗng nhiên, Ara dừng hẳn bước chân. Cô gọi khẽ, Sejun. Gió biển như ngừng thổi, sóng biển như ngừng trôi. Ara bối rối vén nhẹ lọn tóc sau vành tai, đôi má ửng hồng dưới ánh trăng. Thật ra, hôm nay tớ muốn gặp cậu vì có chuyện cần nói. Về những điều chúng ta đã trò chuyện lần trước, một cú sút thẳng vào tâm lý của Sejun. Hãy nhìn khuôn mặt đỏ lựng và ánh mắt run rẩy của cậu chàng xem, tim đập thình thịch như muốn nhảy ra ngoài lồng ngực rồi. Trong khi đôi trẻ đang có một buổi tối lãng mạn ngoài bãi biển, thì tại khu phòng nghỉ của đội bóng trường Wangjin, bầu không khí lại mang một sắc thái hoàn toàn khác. Cánh cửa phòng mở ra với một tiếng thở dài thườn thượt của trợ lý Ly. Ha, mệt chết đi được, thật khó để điều hòa cái bầu không khí căng thẳng giữa tụi trẻ. Vừa dứt lời, trợ lý Ly giật mình khi thấy một cái đầu bù xù, màu cam rực rỡ lù lù hiện ra từ đống chân trên giường. Không ai khác chính là huấn luyện viên trưởng Ian. Ủa, anh mới về hả? Trợ lý Ly càu nhàu, nhìn ông thầy cáo già đầy ái ngại. Sao anh lại chỉ thò mỗi cái đầu ra thế kia? Đêm hôm thế này làm người ta sợ muốn chết. Huấn luyện viên Ian thản nhiên đáp, tôi thử rồi, nằm thế này ấm áp và thoải mái lắm chứ bộ. Huấn luyện viên Ian lập tức hỏi thăm tình hình chiến sự, thế nào rồi? Cậu nghĩ sự căng thẳng giữa bọn trẻ đã dịu bớt chút nào chưa? Trợ lý Ly mệt mỏi đổ gục xuống chiếc giường bên cạnh, thở dài, thì cũng tạm ổn. À không, thực ra là cực kỳ tốt luôn ấy chứ. Đáng lẽ anh cũng nên có mặt ở đó để chứng kiến cảnh tượng đó. Anh Ian ạ, cậu nhớ lại khoảnh khắc những người học trò cùng nhau trút bỏ gánh nặng lòng, nói ra hết những suy nghĩ thầm kín bấy lâu nay. Nhưng rồi, một nỗi lo lắng khác lại dấy lên trong lòng vị trợ lý tận tụy, nhưng còn chuyện của Sejun, có vẻ như tin đồn về việc các câu lạc bộ khác nhắm đến cậu ấy đã lan rộng hơn chúng ta tưởng rất nhiều rồi. Tớ chỉ hy vọng cậu ấy sẽ tiếp tục sát cánh chiến đấu cùng chúng ta. Huấn luyện viên Ian khẽ nhắm mắt, biểu cảm trầm ngâm đầy toan tính. À, phiền thật đấy. Bùm, trợ lý Ly đột ngột ngồi bật dậy như một chiếc lò xo, đầy vẻ sốt sắng. Bây giờ điều quan trọng nhất vẫn là giải quyết mâu thuẫn giữa Jaehyun và Do Hyung. Tôi không thể khoanh tay đứng nhìn được nữa, tôi sẽ ra ngoài phạt hai tên đó một trận ngay bây giờ. Nhưng huấn luyện viên Ian từ trên giường vẫn điềm tĩnh khuyên ngăn, kệ họ đi, cứ để họ tự giải quyết. Sự căng thẳng giữa hai đứa rồi sẽ tự khắc biến mất thôi, vì cả hai đều không phải là những kẻ ngốc. Đúng vậy, họ không hề ngốc. Hãy nhớ lại những gì họ đã cùng nhau trải qua. Nam Ju Min từng chia sẻ về Do Hyung heo trước toàn đội, cậu biết mà, Do Hyung đã từ bỏ tất cả để trở về Hàn Quốc. Cậu ấy đến với Wangjin, một nơi mà cậu ấy không có lấy một người để tin tưởng hay dựa dẫm. Vượt qua biết bao nhiêu cuộc khủng hoảng, Do Hyung chưa bao giờ có ý định bỏ cuộc hay rời đi. Cậu ấy vẫn luôn ở đây, bám trụ kiên cường đến cùng. Lý do duy nhất là vì cậu ấy muốn chứng minh giá trị bản thân cho tất cả thấy, nhưng liệu đó có phải là tất cả không? Đối với tớ, Jaehyun sẽ luôn là một thần tượng. Có thể chính bản thân Jaehyun cũng không hề nhận ra, nhưng con đường mà cậu ấy đã bước đi cho đến ngày hôm nay thật không hề dễ dàng chút nào. Ngay cả khi phải đối mặt với những thử thách nghiệt ngã nhất, khi mọi người quay lưng phủ nhận tất cả những gì cậu ấy đã dày công xây dựng, cuối cùng Jaehyun vẫn chọn quay trở lại với đội bóng. Lý do là vì cậu ấy muốn đòi lại danh dự đã mất của mình, nhưng liệu đó có phải là tất cả? Như mọi người đã biết, trước khi huấn luyện viên Ian xuất hiện, khi đó, cậu ấy thậm chí còn chẳng có nổi một cơ hội để bước chân ra sân thi đấu. Chỉ một lần,
Cậu ấy đã từng cầu nguyện mỗi ngày, chỉ mong có một cơ hội duy nhất để được thể hiện bản thân. Chính vì thế, mỗi một giây phút được chạy trên sân cỏ cùng các đồng đội, đối với cậu ấy đều là những khoảnh khắc vô giá nhất cuộc đời. Và tất nhiên, tất cả các thành viên của đội bóng Wangzin đều có chung một cảm nhận như thế. Jaehyun và Do Hyung, chắc chắn hai người họ hiểu rõ điều này hơn ai hết. Tình cảm và khát vọng của họ dành cho đội bóng này chắc chắn là hoàn toàn giống nhau. Trở lại với bãi cát đêm tĩnh lặng, tiếng sóng biển rì rào vỗ vào bờ. Hai bóng hình quen thuộc đang đứng đối diện nhau trước đại dương bao la. Một người là Jaehyun Wang, người kia là Do Hyung Heo. Jaehyun đang nhẹ nhàng thực hiện những nhịp tâng bóng điêu luyện trên nền cát lún. Cậu nhất định phải trở thành cầu thủ chuyên nghiệp đấy. Jaehyun đột ngột phá vỡ sự im lặng bằng một lời tuyên bố đầy sức nặng. Do Hyung giật mình kinh ngạc. Cho dù cậu có gia nhập bất kỳ đội bóng nào đi chăng nữa, vào lúc đó, tôi sẽ đứng ở phía đối diện với tư cách là đối thủ, và tôi sẽ dốc toàn lực để đánh bại cậu. Nói rồi, Jaehyun tung một cú sút mạnh mẽ dứt khoát, bùm, quả bóng bay vút lên không trung. Do Hyung khẽ nhếch mép cười ngạo nghễ, dùng chân khống chế bóng một cách điệu nghệ. Hừ, tôi sẽ bắt đầu sự nghiệp của mình ở một giải đấu nước ngoài cơ. Lúc đó thì tiền bối lo mà học ngoại ngữ cho tử tế đi nhé. Khả năng phát âm ngoại ngữ của tiền bối đúng là thảm họa đấy. Nhìn đi nhìn lại, cậu đúng là một tên điên không hề tầm thường chút nào. Tự dưng lại từ bỏ một môi trường tốt như vậy để mò về Hàn Quốc, đúng là một quyết định ngốc xít. Do Hyung vừa tâng bóng vừa mỉa mai chọc ngoáy. 9 trên 10 người bình thường sẽ không bao giờ nghĩ đến một lựa chọn điên rồ như thế. Nhưng Do Hyung thì khác, tôi chính là người thứ 10 trong số 10 người đó. Cậu dứt khoát tung cú sút đầy uy lực, đưa quả bóng bay ngược về phía Jaehyun. Jaehyun đỡ bóng bằng đầu một cách nhẹ nhàng, nhưng tại sao cậu lại khát khao chiến thắng đến thế? Cậu bị ngốc à? Muốn chiến thắng mà cũng cần phải có lý do sao? Do Hyung ngán ngẩm đáp, dùng vai giữ bóng rồi liếc nhìn người đàn anh. Này, dạo này cách nói chuyện của tiền bối có vẻ hơi trống không rồi đấy nhé. Còn tiền bối thì sao? Tôi cũng giống cậu thôi. Jaehyun bình thản đáp. Nhưng rồi, Jaehyun khẽ thở dài, ánh mắt hướng về phía xa xăm. Nhưng nếu phải đưa ra thêm một lý do khác, thì đó là vì tôi đã lỡ hứa với thằng nhóc đó rồi. Tôi đã hứa rằng chúng ta nhất định sẽ tiến vào giải đấu quốc gia. Ký ức ùa về, hình ảnh Jaehyun trong bộ đồng phục học sinh, chỉ tay dứt khoát và hứa hẹn với cậu nhóc Sejun An ngơ ngác ngày nào. Đúng vậy, lời hứa của những người đàn ông, những gì cậu nói không sai. Cậu không thể bày ra một bộ dạng thảm hại trước mặt người mà chính cậu đã lôi kéo vào cuộc chơi này. Jaehyun tiếp tục, từng lời nói như khắc sâu vào tâm khảm. Do Hyung im lặng nhìn quả bóng nằm im trên cát. Cậu khẽ hỏi, liệu có thật là Sejun thực sự có ý định rời khỏi đội bóng sau giải đấu này không? Sự thật này họ đã biết từ rất lâu rồi. Bắt đầu từ trận chung kết sắp tới, họ sẽ phải chuẩn bị tinh thần chiến đấu mà không có sự phục vụ của nhạc trưởng thiên tài Sejun An. Tại phòng nghỉ, các đồng đội vẫn đang thảo luận xôn xao về viễn cảnh đen tối đó. Không có cậu ấy, chúng ta thực sự sẽ gặp rắc rối lớn đây, một cầu thủ thở dài ngao ngán. Nhưng rồi đám con trai lại bắt đầu tấu hài, trêu chọc nhau về những bức thư tay xến sẩm viết cho Sejun. Đúng là Giang Sơn dễ đổi bản tính khó rời, trong hoàn cảnh nào cũng có thể tấu hài được. Quay lại với ban huấn luyện trong căn phòng tối, trợ lý Lee trầm ngâm hỏi, chúng ta có nên thử khuyên bảo cậu ấy một cách nghiêm túc không? Không có Sejun, tương lai của Wangzin thật sự rất mịt mờ. Huấn luyện viên Ian kéo chăn, thở dài một tiếng, đừng hy vọng quá nhiều. Nhiệm vụ của chúng ta là luôn chuẩn bị cho tình huống xấu nhất. Cho dù quyết định của cậu ấy là gì, thì cho đến tận giây phút cuối cùng, chúng ta cũng đã cống hiến những gì tốt nhất cho Wangzin, sự thật đó sẽ không bao giờ thay đổi. Gió biển đêm khẽ thổi qua mái tóc của đôi trẻ đang ngồi cạnh nhau trên bãi cát mịn. Cả hai cùng lặng im ngắm nhìn những con sóng xô bờ dưới ánh trăng bạc. Vì vậy, tớ sẽ chỉ coi cậu là một người bạn tốt mà thôi. Arajo khẽ cúi đầu, thì thầm những lời nói làm tim ai đó hụt mất một nhịp. Sejun quay sang, đôi mắt mở to ngơ ngác đầy bất ngờ. Cô nàng bỗng dướn người lên một chút, đôi má ửng hồng rực rỡ dưới ánh trăng đêm, khẽ hỏi một câu hỏi khiến cả vũ trụ như ngừng quay. Tớ thực sự rất tò mò, Sejun à, lý do gì đã khiến cậu thích tớ vậy? Ôi trời đất ơi, một cú sút penalty thẳng vào tim của chàng nhạc trưởng thiên tài, Sejun hoàn toàn hóa đá, mặt đỏ bừng như núi lửa sắp phun trào, trận đấu cam go nhất cuộc đời cậu chính thức bắt đầu ngay tại đây. Liệu câu trả lời của Sejun sẽ là gì? Liệu tình yêu của họ có thể đơm hoa kết trái trước thềm đại chiến? Tất cả sẽ có trong tập tiếp theo của Top Corner, đừng bỏ lỡ nhé.